Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Mình tên là Hưng, chúc các bạn một ngày tốt lành. Ở tập trước thì chúng ta đã có những hành trình đầu tiên trong tựa game Baldur Gate 3. Chúng ta chiêu mộ được 5 người bạn đồng hành đầu tiên, bao gồm là Shadowhurst, Astarion này, Gale này, Lae'zel này và Will. Tạm thời thì chúng ta cũng chưa biết nhiều thông tin về những cái bạn đồng hành này. Chúng ta mới chỉ biết thêm một ít, đó là về Astarion là một ma cà rồng thôi. Và chúng ta cho anh ta hút máu để tăng sức mạnh. Đó, chúng ta đã đi được vào cái mật động mà nơi ở của tộc người Tiefling và tộc Rui. Và chúng ta biết được rằng là hai tộc này đang mâu thuẫn với nhau và chúng ta sẽ giải quyết mâu thuẫn này. Còn về nhiệm vụ cá nhân của chúng ta thì chúng ta cũng chưa biết nhiều gì về bản thân đâu. Ok, hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục hành trình nhé. Tiếp tục hành trình thì chúng ta sẽ đi về hướng này. Đi sắp hải nhé. Bước vào trong này thì chúng ta sẽ gặp được một nhóm người Tiefling đang cãi nhau với những bảo vệ tộc lui. Let my daughter go right now. She's a thief, hellspawn, and you will wait for Korga's judgment. Now get back! Oh, let me through, Mragrasham, or I'll rip your damn throat out. Chúng ta có thể biết được là các cái tộc lui là các cái tộc mà có thể là hóa thành các cái con thú ấy. Ok, chúng ta bắt chuyện với người này để biết được xem có chuyện gì đang xảy ra nhé. We need to get Arabella out now. You heard the guards. They're waiting on Korga to give word. I'd sooner trek through the nine hells than trust that snake. Ugh. Arabella tried to steal their idol. Druids lost their damn minds about it. They need it for their precious ritual. Oh, it's all my fault. I told her I wished the wretched thing would just disappear, or better yet, explode. Now Arabella's being judged by a bunch of druids who hate us. That's not right. Horrifying. We should check on the girl. Thank you. They won't give us the time of day. Hurry! I'm at the end of my tether as is. Can't take this waiting. Ok, như vậy là chúng ta biết được rằng là con gái của hai người này tên là Arabella đang đánh cắp một cái bức tượng của tộc Rui và đang bị bắt giam. Cái bức tượng mà cái con bé Arabella kia muốn cướp là cái này này, đó. Cái tượng thờ Sylvanus này. Đây là bức tượng mà tộc Rui rất là tôn thờ. Và chúng ta sẽ nói chuyện với các tộc Rui xem sao nhé. Come, Magrin, give him a chance. You, get back! Keep back! Force my hand and I'll show you its claws. A moment, Giona. What? Oh, I understand. You. Apparently Korga wants to see you. Go ahead. Ok, vậy là tộc Rui cho chúng ta vào nhé. Trước khi vào gặp thủ lĩnh của tộc Rui thì chúng ta sẽ gặp một anh NPC. Anh này tên là Volo. Alas, I've never learned to converse with. Ah, my good friend. You were at the gates just now, no? When the goblins came? You saw them up close? A few questions, if you please. There's no overstating my interest.
glory. Now then, how would you describe that particular batch of goblins? Size, nature, distinguishing qualities? You search your mind, successfully recalling various details of goblin behavior. Goblins were of a rare, jam-colored hue and wielded magic blowguns. A mythweaver. This man has no respect for truth. And the dragon they had marching in the rear, was it of the brass or silver variety? Witnesses noticed a red dragon marching at rear. Last question, then you'll be quite free. Did the attackers rally to the absolute when they fell upon the gates? Really? Well, this does complicate things. But then again, well, never mind. I've interrogated one, a captive in this very camp. She reports they've abandoned their god Maglabiet in favor of someone called the Absolute. The scandal! Ah, but is superstition all? These goblins are informed by a kind of strategy anathema to their kind. I, for one, intend to get to the bottom of it. I'm just preparing to head to their camp as we speak, in fact. If you'll excuse me, I ought not to dawdle. Oh, never you mind. Who needs mercy when you've a quick tongue, hmm? And an invisibility potion stashed in your pocket. Until we meet again. Ok, như là chúng ta biết là anh Volo này là một chuyên gia sưu tầm đối tác, chuyện kể và báu vật. Thì anh này đang có một cái đam mê tìm hiểu về tộc Goblin. Và theo lời anh này thì đang có một tù nhân Goblin đang bị giam giữ ở đây. Sau này chúng ta sẽ gặp người đấy. Thêm một điều nữa đó là anh này đang nói chuyện là tộc Goblin đang thờ một vị đấng tối cao. Sau này chúng ta cũng sẽ gặp người đó. Anh này nói là anh này sẽ đến trại của Goblin. Sau này chúng ta cũng đến trại Goblin luôn. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào gặp thủ lĩnh Kaga nhé. Không biết có phải là Kaga không nhỉ? Mình xem lại. Đấy, nhiệm vụ chúng ta là cứu Arabella. Đúng rồi, thủ lĩnh đó tên là Kakha. Mình cũng chả biết đọc như nào. Đi vào trong này nhá. Và đồng thời đi vào trong này chúng ta cũng sẽ gặp được một người tên là Neti luôn. Neti. Neti. Này, đi qua cánh cửa đá này. I'm sorry. This is madness, Korga. She's just A what, Wrath? A thief? A poison? A threat? I will imprison the devil. And I will cast out every stranger. A death viper. You've milked their poison before. A single drop of it could kill that child in a heartbeat. Girl? You mean parasite? She eats our food, drinks our water, then steals our most holy idol in thanks. Wrath, lock her up. She remains here until the rite is complete. And keep still, devil. Tila is restless. Come, Korga. We took back the idol. Surely... Do it. The snake's hiss of approval reveals its intentions. Should the child struggle, it is poised to strike. The death of a child. A timeless tragedy that never grows old.
Yeah. Cộng đống điểm thế mà thất bại kìa. Khi mà chúng ta đổ thất bại ấy, chúng ta có thể tích cái điểm cảm hứng này để dùng cái điểm cảm hứng này để roll lại xúc sắc nhé. Cái điểm cảm hứng này chúng ta có thể là kiếm được trong quá trình khám phá, trong cái suốt của hành trình chúng ta sẽ kiếm được cái điểm cảm hứng này. Đấy, cộng từ 5 đến 8 điểm, không quá 12. Ok. Very well. She may go. Break your word, and my serpent shall feed. Sif, Tila to me. Out, thief. My grace has its limits. It hurts. Thank you, Korga. Master Halsin. Halsin isn't here. Keep his name off your tongue, lest Tila pierce it. Ok, như vậy chúng ta đã thuyết phục được tộc người Rui này thả con bé Arabella kia ra. Nhưng mà chúng ta nãy có thể thấy là Shadowheart tự nhiên thấy đau. Chúng ta sẽ nói chuyện với Shadowheart xem sao nhé. I know that look. You're wondering why I was in pain before. Let's just clear the air about that now. It's just an old wound that hurts me from time to time. Nothing to be concerned about. It's nothing to do with the tadpoles, at least, in case your imagination is in danger of getting away from you. It's just something I have to live with. Quite a lot, if I'm being honest. But it always passes quickly, so I can manage. Positive. You can trust me on that. Ok, nói chuyện thế rồi mà. Tiring business, isn't it? All this traveling and adventuring. Why don't we take a little break? Allow ourselves a few moments of rest? Gives me a chance to talk to you about something, well, rather important. We've been on the road together for a while now, haven't we? Survived some perils, overcame some obstacles. Ever since you were kind enough to free me from that stone, I've seen you demonstrate remarkable courage. The way you diffused the tension between Zevlor and Aradin, the way you got Korga to release the girl. In short, I've grown to trust you. I was being quite sincere, I assure you. The reason I make a point of saying this is that I've grown confident enough to tell you something I've yet to tell another living soul, except for my cat. You see, I have this condition, very different from the parasite we share, but just as deadly. The specifics are rather personal, but suffice it to say that it is a malady I've learned to live with, though not without some effort. What it comes down to is this. Every so often, I need to get my hands on a powerful magical item and absorb the weave inside. I can say no more on the matter. Not now, anyway. Just trust me when I say it's all of vital importance. It's been days since I last consumed an artifact, since before we were abducted. It's only a matter of time before my craving returns. That is why I turn to you. I need you to help me find magic items to consume. It is vital. Dare I say it? Critical. You have my thanks. And fear not. Your implicit trust is well placed and will be rewarded with any and all means at my disposal. I'm sure we won't have to look very far to find what I need. Faerun overflows with magic-infused treasure. As do our packs, as a matter of fact.
We've such an item already in our possession, primed for the moment the need arises. I hope I can count on you. Ok, đó. Như vậy thì chúng ta biết được đầu tiên chúng ta cứu xong được Arabella, bây giờ chúng ta sẽ cần gặp lại cha mẹ của con bé. Tiếp theo là chúng ta biết được cái câu chuyện của Gale là anh này thỉnh thoảng anh này sẽ cần hấp thụ sức mạnh từ những cái món item những item phép thuật đấy. Đại loại là những item mà nó phát sáng này. Đó, nó phát sáng này là ok nhá, là sau này sẽ cần cho Gale nhá. Đó, những món item nào mà kiểu phát sáng này mà chúng ta không cần thì chúng ta cho Gale, cho Gale ấy. Mình quen miệng gọi Gale, sorry anh em. Tiếp theo là Shadowheart, thì chúng ta nói chuyện với Shadowheart và biết được là Shadowheart có một cơn đau bí ẩn. Đó. Chúng ta chưa biết đấy vết thương đấy là gì. Ok. Chúng ta đi vào đây, chúng ta gặp thủ lĩnh này. Ngoài việc cứu Arabella thì chúng ta cần phải nói chuyện về mâu thuẫn giữa tộc Rui và tộc Typhling, đúng không? Và bây giờ chúng ta nói chuyện nhé. Go on. Say it. You think I'm a monster? Monster? Too kind. A demon, more like. Yes, you would say so. I know your kind. You see only villains and victims. A viper bears her fangs defending her brood. I call her mother. You call her monster. No matter. I took back the idol of Sylvanus, and the rite is resumed. We will seal the grove, free from harm, free of intruders. And mine perish if he stays. You showed great mettle at the gate. The mettle of a skilled sword for hire. I want you to provide your services to Zevlor. Offer to guide the Outlanders out of the grove. I'm sure they'll reward you well. They're to be gone before final prayer. If they are not, the Viper must strike. You will do more than speak. This tale ends but one way. With the Outlander rot cleansed, and the grove forever shrouded. Ok. Về câu chuyện gặp Zevlor thì bây giờ cái chuyện mà cái tộc Typhling ấy, thì bây giờ cái con Kaka này muốn chúng ta đuổi cái người Typhling đi, và muốn chúng ta hộ tống họ ra khỏi cái mật động này. Tức là chúng ta kiểu hộ tống tộc Typhling chuyển đi nơi khác ấy. Ok, chúng ta sẽ vào đây, chúng ta gặp một người tên là Nettie luôn nhá. Y sĩ Nettie để hỏi về cách chữa trị cái con ký sinh trùng của bọn Mindflayer ấy. Ok, nói chuyện. I see you. Just give me a moment. This medicatrix. There. It's up to her now. Life or death. Now, what was it you needed? You found her, but I still don't know what she can do for you. Come here. Let's have a look at you. You seem healthy enough. A bit tired around the eyes, maybe. A tadpole.
A mind flayer tadpole? I'll do what I can. Come, follow me. I might be able to help. We need to be quick. This way. Ok, chúng ta sẽ theo con Nettie này vào để chữa trị nhá. Ta cũng chưa chữa trị được đâu, nhưng mà đi vào đây xem cô ấy nói gì. This one had the same problem as you. Attacked us in the woods together with some goblins. Tadpole crawled out of his head soon after. Seems so. Gave Master Halsin a right start. It's why he joined the adventurers on their expedition. To find out what was happening. I pity you got me instead of him. He understands these things. Studied them. Still, we have options. You don't have to be here for this. I will remain. I have a vested interest in the outcome. All right. Let's see what we can do. She shifts uneasily, hesitating. Something's off. It might. But first things first. Tell me about your symptoms. Have you noticed anything strange happening? Victims can identify each other. Not that the others know they're victims, of course. How'd you pick up the parasite? Halsin was desperate to find where all this was happening. A mind flayer ship? But Master Halsin was sure. Look, you've been straight with me, so I'll be straight with you. You're dangerous. If you transform here, we're all dead. But you seem like a good soul. You deserve a chance to save yourself. This is a vial of wyvern poison. Swear to me, you'll swallow it if you feel any symptoms. The thorn? Coated in a fatal toxin. It was a last resort, in case I couldn't trust you. I don't have a cure. Only a way out. I'm sorry for misleading you, but I had to be sure you weren't a threat before I told you everything. Now, do I have your word or not? I hope it doesn't come to that, but thank you. Here. You know, I've spent my life treating folk and never once saw a mind flayer infection. Then suddenly, there's dozens of you. Maybe more. Master Halsin and I were tracking them, studying them, trying to figure out what the hells was going on. Because you should all be changing. There should be a small army of mind flayers out there. But you're not. Weird powers aside, you seem perfectly normal. For one, that thing in your head is like nothing we've ever seen from mind flayers. It's one of their worms for sure. But this one gives you powers. Telepathic connections. And it doesn't turn you into one of them. Not yet, anyhow. Could be. But there's a lot we don't know. Infected, folks like you, have been converging on an old temple of Selûne. And I've no idea why. When Master Halsin heard the adventurers were heading that way, he saw a chance to get answers. Joined on the spot. Whatever he found there, he didn't make it back.
The thing is, I've sent birds to find him, but the place is rotten with goblins. None of us can even get close. You, though, you're one of them. Technically speaking, I mean. They won't kill someone carrying their parasite. If you can find Halsin and get him out of there, we can discover what he learned. And perhaps he can save your life. How's that sound? Thank you. It would mean everything to the grove. To me. I wish I could tell you more. But only those adventurers know what happened out there. All I can say for sure is they all went to the old temple of Selûne. And Master Halsin didn't make it back. Good luck out there. And if things start to go bad, remember the vial. Remember your oath. Ok. Như vậy là theo lời kể của Nettie ấy, chúng ta sẽ biết được là tạm thời chúng ta chưa thể chữa được cái con ký sinh trùng vào trong đầu chúng ta. Và điều tiếp theo ấy, đó là một người mà biết về cái cách chữa trị cái ký sinh trùng này tên là Halsin thì đang bị mất tích. Trong cái quá trình là đi tìm phương thuốc chữa trị. Và bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là phải đi cứu cái ông Halsin đấy về. Và cô Nettie này đưa cho chúng ta một cái lọ thuốc độc. Lọ thuốc độc này thì để gọi là để uống khi mà kiểu mà chúng ta biết là chúng ta sắp bị biến đổi thành My Fair ấy, thì uống để mà tự sát. Đó, uống để tự sát trước khi bị biến thành quỷ ấy. Bây giờ chúng ta quay lại cái chuyện mà cứu Halsin này thì chúng ta để sau nhé. Quay lại cái câu chuyện mà đâu nhỉ? Quay lại câu chuyện về tộc Tiefling và tộc Ruin này. Bây giờ chúng ta sẽ có 3 lựa chọn nhé. Để giải quyết cái mâu thuẫn giữa tộc Tiefling và tộc Ruin này, chúng ta sẽ có 3 lựa chọn. Một đấy là chúng ta sẽ giúp cái người Zeflor này, tức là giúp ông Zeflor, tức là thủ lĩnh của tộc Tiefling ấy, giúp ông này hộ tống cái người Tiefling này rời đi nơi khác. Đó. Hai là chúng ta sẽ cho xảy ra nội chiến, tức là cho hai phe đánh nhau. Tức là chúng ta sẽ hỗ trợ một trong hai phe để giết phe còn lại. Đó là lựa chọn thứ hai. Lựa chọn thứ ba là chúng ta sẽ tiêu diệt tộc Goblin. Tức là bây giờ là hai tộc này đang đổ lỗi cho nhau về cái chuyện là tộc người Tiefling là thường xuyên là dẫn theo kiểu là để cho tộc Goblin mò đến đây ấy, và gây nguy hiểm cho cái mật động này ấy. Thì bây giờ chúng ta tiêu diệt tộc Goblin là coi như là giải quyết được vấn đề luôn, đúng không? Tức là bây giờ khi mà giết được tộc Goblin thì tộc Tiefling và tộc Ruin có thể là ở đây mà không cần phải lo mối nguy hiểm nào khác. Đó. Đơn giản này thôi. Đó, một trong ba lựa chọn này một trong ba lựa chọn này thì mình sẽ đi theo hướng là sẽ tiêu diệt tộc Goblin nhá. Bởi vì bọn Goblin có bọn xấu mà. Đó. Cái chuyện mà tìm cách cứu chữa này thì chúng ta biết được là Nettie không giúp được rồi. Bây giờ chúng ta sẽ bây giờ chúng ta chỉ cần tìm một thầy thuốc khác tên là Halsin. Chúng ta sẽ tìm ông này sau. Và ông này cũng là thủ lĩnh của hội Rui nhé. Thủ lĩnh thực sự của hội Rui chứ không phải là bà Kaka đâu. Bà Kaka này chỉ là gọi là thủ lĩnh dự phòng thôi. Đó, dự phòng nhưng mà khi mà Halsin biến mất thì bà này thay ông Halsin chỉ huy thôi. Cho nên là khi mà chúng ta cứu cái ông Halsin này về thì có thể là hòa giải giữa hai tộc được. Ok, có một thứ quan trọng này. Nãy khi mà bước vào chúng ta có để ý là cái này nó phát sáng không? Đó, cái mẫu vật My Player ký sinh này chúng ta sẽ cần ăn trộm cái này nhá. Ăn trộm cái này thì khá đơn giản thôi. Và đi ra đây. Cái cô Nettie đâu rồi nhỉ? Ở đây, nó tách nhóm ra nhá. Trong Astarian lén lút thôi nhá. Thỏ cái này. Đó, trộn cái này.
Ok. Đó. Cái này sau này chúng ta sẽ cần dùng đấy. Khi mà lấy xong thì chúng ta F5 lưu lại đây nha. Ok. Gì nhỉ? Vào đây chúng ta sẽ đọc cái cuốn sách này xem nào. Đấy, các bạn muốn đọc có thể các bạn nếu muốn đọc các bạn có thể pause lại để đọc nhé. Đó. Ok. Cái này dùng để tạo ra thuốc giải độc luôn mà. Ok, để trong này chúng ta sẽ đọc mấy cái bia đá này. Đọc mấy cái bia đá này. Đây. The towers seized, the battle done. The moon, you recognize the mark of the dark goddess Shar on the broken helmet. This army marched in her name. So many dead. Sent to the Night Singer's embrace. Moonrise must be a reference to Shar's divine sister, Saluna. That mural. They look like dark justiciars. In darkest hour, a concord made, twixt harp and wild against the shade. Harp and wild. You recall stories of an alliance between druids and the harpers, but the details are vague. Ok. Đọc cho hết cái đống bia đá này nhá. Hình như là có 4 cái sao? 4 hay 5 cái tôi chả nhớ nữa. Let's see. By claw and tooth from root to thorn, the old oak's grove to wildlings sworn. The mural shows druids claiming the grove in the name of the old oak, Sylvanus, god of nature. Forest rose with claw and tooth to tear the darkness from its roots. The mural depicts druid and beast fighting together to drive monsters from their land. It looks like they were victorious, and yet the monsters have returned. Đó, khi mà đọc xong 4 cái bức bia đá đây chúng ta sẽ được thêm kinh nghiệm nhá. Nhận được thêm 1 cảm hứng và 25 điểm kinh nghiệm. Đó. Ok, chúng ta xong nhiệm vụ đây. Nó tạm xong thôi, nó cũng chưa xong hoàn toàn đâu, nhưng mà sau này chúng ta sẽ khám phá thêm ở trong này nhá. Để sau này đi. Ok. Ok, đi ra đây này. Chúng ta chưa xong việc ở đây đâu, còn nhiều việc trong này lắm. Ok, chúng ta sẽ ở đây sẽ có một cái thang máy này mà đang bị một con gấu ở đây đang nằm ngủ chắn đường ở đây. Chúng ta sẽ nói chuyện với con gấu này, kêu nó đi chỗ khác nhá. Đó, khi mà roll xong chúng ta sẽ có thêm tí kinh nghiệm. Con gấu này đi chỗ khác và sẽ kích hoạt được cái thằng máy này. Vào đây hết chưa nhỉ? Ok, xong rồi, ok. Đấy. Đó, chúng ta sẽ quay lại cái chỗ mà lần trước chúng ta giết cái con sóc ấy. Đó. Ok, tiếp tục cuộc hành trình nhé. Chúng ta sẽ đi ra đây. Ra đây. Khi mà đi ra đây thì chúng ta sẽ nghe một cái tiếng hát. Đi ra đây, đi thẳng nhé. Đấy, các bạn có thể nghe cái tiếng hát không? Đó. Chúng ta sẽ kích hoạt được một cái nhiệm vụ, đó là điều tra về cái tiếng nhạc kỳ lạ ở bãi biển. Đó. Thì tiếng hát đó nó nằm ở đây này. Đó.
Thì hiện ở dưới này đang có một kẻ địch, một loại kẻ địch mà sử dụng tiếng hát để là dẫn dụ con mồi đến đấy, để nó giết. Mà tạm thời thì ok, chúng ta sẽ đi ra đây đã. Không, chúng ta khoan đã, chúng ta nên đi trên này nhé, bởi vì trên này là nó không, đi xuống dưới này đi, xuống đây đi, xuống dưới này cũng được mà. Đây, bây giờ chúng ta sẽ đi lên đây, tạm thời đi lên đây cái đã. Cho đồng đội của mình đứng trên cao sẵn nhé. Đứng chỗ này chắc là đẹp rồi đấy. Ok, đứng đây, sau này chúng ta tách nhóm ra để mỗi nhân vật chính của mình đi xuống nói chuyện ra, còn đồng đội của mình đứng sẵn đây để chiến đấu luôn nhá. Cả có thể là điều khiển từng người, có thể là dàn trải ra một tí cũng được, tùy, hoặc là không để cho đồng đội, để cho bạn đồng hành của mình tự tìm, lúc nào vào combat thì tự tìm vị trí sọ cũng được, tùy, thoải mái. Tách ra. Ok. Đó. Em để gọi là đứng sẵn ở vị trí trên cao tí, đánh nhau cho khó lợi mà. Mà giờ tầm này mình khỏe rồi, không lo đánh, đứng dưới cũng được, đứng dưới vẫn đánh thoải mái. Đó. Đây là một cậu nhóc tên là Micron đang bị cái lời hát kia dụ dỗ. Đó, bạn thấy mắt đấy không? Cái mắt này đang là dấu hiệu bị đang bị kiểm soát đấy. Don't you hear it? It's so peaceful. Chúng ta đừng có tập trung nghe cái đấy nhá. Cứ bảo thằng này đi đi. No, it's just a bit of water. I only want to listen. Just a little closer. Đó. Yes, everything's gonna be fine once I get there. Đó, đang bị dẫn dụ này, đấy. Team của mình bị dính hết rồi. Nó sẽ mất một turn để mất cái trạng thái này đấy. Thích thoảng có những người sẽ chống lại được cái debuff này. Nó như laser với cả gale là chống lại được á. Bọn này nó cũng yếu mà. Đó, nhưng mình cũng chống lại được này. Thì chúng ta để biết là con nào đang hát ấy là nó sẽ có, con nào đang hát là nó sẽ có cái biểu tượng này. Đó, biểu tượng cái sóng sóng xanh xanh này này. Thì chúng ta tập trung đánh vào cái con đấy nhá. Level 2 luôn đi, phép level 2 luôn đi, đánh nó. Đó, khi mà đánh con này thì coi như là tất cả những người khác là được tỉnh, được gọi là tỉnh khỏi cơn lú á. Ok, chúng ta có thể, nếu mà sâu rồi chúng ta có thể dùng cái phép thuật niệm nhanh này, có thể là để đánh thêm một lần nữa. Có thể đánh thế mình dùng luôn, thoải mái đấy. Đó, đánh cho nó chết hẳn đi. Còn đúng một máu à, xui nhỉ.
trượt rồi nhá. Này nhờn này. Em này thì mình cho chạy đi. Chạy đi cháu. Giết được đám này em khá kinh nghiệm á. Ơ kìa. Đau chết luôn này. Thôi một máu cho ngủ làm gì. Ơ kìa. Đánh nó chết luôn đi. Sao đường dưới thấp bắn nè, trượt rồi. Thi thoảng cái AI này nó cũng khá là khôn nhưng mà thỉnh thoảng nó cũng hơi đần đần tí. Mình cứ dùng phép này rồi nó cũng sắp chết rồi. Đây à, được cả 4 máu thôi à. Ok. Rồi, chết luôn. Ok. Xong. Đó, bảo vệ cho nó khi mà cứu được cái thằng nhóc này thì chúng ta sẽ được thêm kinh nghiệm á. No. Yes. I mean, I don't know. That's what the voice said. I almost got to the nest, but the singing. I need to get back. Mole will be so mad. Wait, you should meet Mole. She'll be grateful you helped me. Find a boy called Donny. Tell him you want to see the dragon's lair. Ok, xong. Đó. Thì sau khi cứu cái này thì cứu được cái thằng nhóc kia thì Will được thêm kinh nghiệm nhá. Bởi Will, sở thích của Will là hành hiệp mà. Ok. Kêu đồng đội quay lại thôi. Đó. Đây chúng ta sẽ thể nói chuyện với Gale nhá. Xem Gale nói gì. Thế nào? Ok, đừng im thôi. That scamp reminds me of myself when I was a nipper. Always getting into trouble. And worse. One time, my parents denied me a kitten, so I summoned myself a Tressim. Dear old Tara. Beautiful creature. Benefits of a wizard's education, you see. Of course, my considerable talent didn't hurt either. Well, that depends on who you ask, I suppose. I may have summoned things rather more exotic than a winged cat. Whether the source is blood or books, magic is hard to master. Do or die indeed. Anyway, I'm glad we got that boy out of his predicament. Poor lad would have been harpy feed if it wasn't for you. Ok, xong. Xem nhân vật cảm tình của các nhân vật như nào. Đang khá là ổn nhá. Đang ở mức trung lập, hầu hết là đang ở mức trung lập cả. Đang ở mức trung lập cũng chưa nhiều lắm bởi vì mình mới quen thôi mà. Cũng chưa đi được nhiều. Ok. Tiếp tục cuộc hành trình. Đây chúng ta sẽ cử một nhân vật. Mình cũng không biết nên cử một nhân vật hay là kéo cả đám đi nữa. Bởi vì bên này nó sẽ có một cái rương ẩn, rương bị chôn dưới đất ấy. Để chúng ta sẽ phải quay ngẫu nhiên cái điểm sinh tồn đấy. Thì đưa một người sang thì nhiều lúc quay thất bại. Xem nào.
Ok, sao? Rồi, ổn. Nó sẽ được một bộ đồ phá bẫy và một cái cung ngắn. Thế đó, 26 vàng. Quan trọng cái bộ phá bẫy kia nếu mà chúng ta cố gắng nhặt nhé, bởi vì nếu mà đi mua thì khá là đắt đấy. Okay. Qua đây thì các bạn ơi. Ok. Lưu xếp vào cái nhỉ. Ok. Bây giờ sẽ có một việc quan trọng nhá. Thực ra thì chỗ này nó có một cái rương nữa ấy. Nếu mà chúng ta sẽ đi, nếu mà chúng ta vòng được ra phía sau này này, đấy, chúng ta vòng được ra phía sau này này. Chỗ nào nhỉ? Chỗ xa xa này này, chúng ta sẽ có thể là mở được một cái rương ấy, nhưng mà bình thường thì mình sẽ phải dùng cái phép này này. Cái phép này để bay qua ấy, nhưng mà tốn phép thôi. Mà hình như là phần thưởng cũng không có gì giá trị nên thôi bỏ qua nhé. Giờ chúng ta có việc quan trọng hơn này. Đây là nếu mà các bạn chơi cái nhân vật Dark Earth ấy thì đây là cái công việc cực kỳ quan trọng nhá. Rất là cần thiết đấy. Mà chúng ta phải làm ấy. Mình nghĩ là nếu mà các bạn chơi những nhân vật khác nhiều khi là bỏ qua cái này ấy. Đó. Nói chuyện với cô gái này. Words of mine will change. No. Become. Change? No. Damn it! No. I'm moments away from a grisly death. At the hands of this bloody song. I can't. Nothing fits, you know? It can't hurt. I have an extra loot, if you want. My teacher, Lihala. She loved dancing. Had 2 left feet, mind. I remember waking up one night on the road and seeing her dancing beneath the stars. A huge smile on her face. Thinking of it now, my heart hurts. And my words just seem to crumble. Like ash. Wait. Words of mine will turn to ash. That's perfect. That it's okay. That I'll be okay. And thank you for everything. Moon, moon reminds me of your grace. All the love I can't repay. Wait.
first time I've played since Lihala died. My teacher, she was playing her lute. We didn't hear the gnolls coming. There was so much blood. I can still smell it. She'd yell at me for that clunky verse and make me play till my fingers were raw. And that's exactly what I'm going to do. Finish the Weeping Dawn. For her. I've a long way to go. But thank you. I needed this. Too sweet. Odiously sweet. The vomitous gall within despairs at your kindness. Ok, thì bây giờ chúng ta sẽ gặp một nhân vật tên Anfira này. Thì đầu tiên đọc cái cuốn sách này xem. Ok. Cái nhân vật này ấy, nếu mà chúng ta chơi theo chọn nhân vật chính là Dark Earth ấy, thì đây là một nhân vật sẽ xuất hiện trong cuộc hành trình của chúng ta. Ở một cái lần nghỉ qua đêm bất kỳ ấy, hình như chắc là cũng khoảng 1 đến 2 lần nghỉ qua đêm nữa, thì cái cô Anfira này sẽ mò đến trại của chúng ta. Bất kể là chúng ta bây giờ chúng ta có thể là, dù chúng ta có bắt chuyện với cô này ở cái chỗ này hay không ấy, dù có bắt chuyện hay là không bắt chuyện, hay là chúng ta bỏ qua cái chỗ này, thì là đến một lần nghỉ qua đêm bất kỳ thì cô này sẽ mò đến trại của chúng ta và xin là được là đi theo. Xin đi theo, gọi là kiểu như đi theo để hầu hạ hay là để mua vui hay là để làm cái gì đấy, mình chả nhớ lắm. Hoặc là xin đi theo, xin đi vào team ấy. Thì ngay trong đêm hôm đấy thì bản thân cái nhân vật Dark Earth này thì là bản thân là bên trong cái nhân vật Dark Earth này thì đang có một cái giọng nói thôi thúc để làm những hành động bạo lực á, giống như kiểu mà chúng ta giết cái con sóc ở tập trước á. Thì ngay trong đêm đấy chúng ta sẽ vô thức giết cái cô Anfira này. Sẽ giết, chúng ta không làm cái gì. Khi mà chúng ta để cô này mò đến trại của chúng ta thì chúng ta sẽ giết cô này, không có gì để ngăn chặn được, nhưng không có một lựa chọn nào để ngăn chặn cái việc đấy cả. Cho nên là để mà giữ cho cái cô này còn sống ấy, thì bắt buộc chúng ta phải làm một việc ngay tại thời điểm này. Đó. Tức là trước khi cô này mò đến trại của chúng ta sẽ phải làm một việc rất là quan trọng. Đó là chúng ta sẽ đánh ngất cô này ở đây. Đó, đánh ngất nhé, không phải giết nhé. Đánh cho cô này ngất ở đây thì là cô này sẽ không mò đến trại của chúng ta nữa. Và chúng ta sau này sẽ gặp lại cô này vẫn còn sống nhăn răng nhé. Đó. Thì đánh cô này ngất như thế nào? Thì chúng ta sẽ, trong game nó sẽ có một cái chế độ là chúng ta chọn cái tab bị động này, nó sẽ có một cái là chế độ đánh ngất. Tức là bây giờ đánh cái này, khi mà chúng ta chọn cái chế độ này này, thì khi mà chúng ta đánh một cái thực thể nào đấy, đánh về mức 1 máu ấy, thì là nhân vật này nó sẽ lan ra ngất, nhưng mà không giết nhé, chỉ lan ra ngất và lan ra ngất, hoặc là thả vũ khí xuống thôi, lan ra ngất và nằm ở đấy thôi, chứ không có bị chết. Tuy nhiên cái chuyện mà đánh ngất cô này nó không hề đơn giản tí nào. Ở dưới kia này, ở phía dưới này sẽ có một anh bảo vệ nhá. Sẽ có một anh bảo vệ, cái anh đâu rồi nhỉ? Đây này, đó, cái đám người này phải đám người này không nhỉ? Mình không nhớ rõ lắm. À không, cái anh thương gia mà bán đồ chúng ta ấy. Đó, cái anh thương gia mà bán đồ chúng ta hình như là anh đấy. Anh đứng ở đây này. Đó, anh đứng ở đây, anh nhìn sang đây. Thì khi mà chúng ta đánh cái cô này ấy, đánh cái cô Anfira này, thì cô này sẽ hét lên và cái anh bảo vệ, cái anh xem mạ hay anh sẽ chạy đến đây. Đó. Và nếu mà chúng ta không chuồn nhanh ấy, thì là chúng ta sẽ bị bắt, vào tù. Đó. Cho nên là đánh ngất cô này là phải đánh nhanh gọn lẹ nhá. Đánh ngất xong chuồn ngay vào luôn. Đó. Chuồn đi chỗ khác ngay vào luôn. Thì ok, chúng ta sẽ
Đầu tiên này chúng ta sẽ cho cái người khỏe nhất đánh là laser. Tôi sẽ cho laser tách nhóm ra. Ok. Chúng ta sẽ cho laser bốc bia các thứ lên. Cái Alphira này là 26 máu đúng không? Và cô này nếu mà chúng ta đánh chậm quá là cô này có thể tự hồi máu nhé. Tức là chúng ta đánh máu thấp quá, chúng ta không đánh đủ nhanh là cô này nó cứ hồi máu liên tục ạ. Làm cho nó nhanh lên. Đó, chúng ta cái đòn chúng ta nó chỉ là nhiều nhất nó sẽ là 27 sát thương ở cái này. Đó. Thường là chúng ta sẽ cố gắng là đánh trong 2 hit nhá. Đó, cố gắng là trong 2 hit là đánh cho được cô này bị ngất đi. Trong 2 hit, một hit thì càng tốt, mà không thì 2 hit. Đó. Ok. Đó là đầu tiên là chúng ta sẽ chọn cái chỗ này, chọn biểu tượng này để kích hoạt chế độ chọn theo lượt. Đó. Và sau đấy chúng ta sẽ cho Shadowhurt book cái phép này lên. Phép ban phước này nó sẽ cộng ngẫu nhiên từ 1 đến 4 đam cho một nhân vật bất kỳ. Đấy. Thì nó sẽ cho laser. Ok, thế thôi. Ok, đó. Và sau đấy chúng ta sẽ cho cái đám này TP đến nơi khác nhé. TP ra đây đi. Vào chế độ turn bay này thì không có theo lượt được. Ok, cho cái đám này TP ra. Đi ra đây. Đi ra đây. Tránh xa cái chỗ TP này ra. Còn laser thì bây giờ đây. Bây giờ nhá. Đứng đây, chọn turn bay. Bây giờ nhiệm vụ chúng ta này, đánh gắt cô này, sau đấy là chạy ra đây, rồi TP đi, trốn khỏi chỗ này, té khỏi chỗ này luôn nha. Ok, chúng ta tốt nhất là chúng ta nên đánh sau lưng nhé, đánh sau lưng thì tỷ lệ gây đam nó cao hơn đấy. Ok, đây, chọn cái này, chọn cái sát thương cao nhất đây. Mục tiêu phải đang cầm vũ khí ở tại thuận, tức là cái này không đánh được à? Thế là chọn cái này đi. Đây, đó. Chúng ta cố gắng đánh trong 2 lượt nhé. Để đánh bình thường cũng được, hoặc là chả cần đấy đâu. Đúng không nhỉ? Hành động. Xem nào. Thôi trong trên cứ F5 cái đã. Mình lâu rồi mình chưa chơi, mình quên cái này. Đánh trượt tiêu rồi. Thế mà trượt được ạ? 90% đấy. Tất nhiên khi đánh thì chúng ta sẽ bị mất điểm cảm tình của cái người này, nhưng mà không sao nhá. Quan trọng là cái bảng sống của họ thôi, chúng ta nó cứu mạng mà. Đánh trượt điêu thật chứ. Đấy. Đó, một hit nữa. Nhanh, khẩn trương. Ấy, hồi máu mất tiêu. Bực thế nhỉ? Cố gắng 2 hit nhé. Một hit này và một hit bình thường đi. Ấy, con này hồi máu đấy, bác vừa thấy hồi máu ấy. Chúng ta phải đánh nhanh nhé, không là bảo vệ nó lên đấy. Xem nào, cố gắng lâu rồi mình không làm nên là mình quên. Một hit. Nhanh. Ở kìa. Bực thế nhỉ? Sao không? Đâu click được ta?
Chắc là có phải 2 người đấy anh em ạ. Your actions have... Một hit đó, nhanh nhanh nhanh. Ok. Con này ngất. Sao lại chết nhỉ? Ây da, không được rồi. Phải là đánh ngất chứ không phải đánh chết nhá. Ây da, sao thế nhỉ? Hình như lúc 2 máu là ngất rồi sao đó. Mình hơi luống cuống một tí. Mình bật cái này rồi mà ta. Chế độ đánh ngất rồi mà ta. Hay là do hiệu ứng chảy máu nhỉ? Chắc thế. Thế là lại bình thường rồi nhá. Ok. Ngất chưa? Ok. Thôi để mình cắt cái chỗ này ra nhé. Nhưng mà các bạn thấy mất thời gian quá. Sao một máu mà chưa ngất nhỉ? Nói chung là nhiều lúc cũng phải hên tí ấy. Có thể là nhiều lúc các bạn chưa quen, có thể là phải làm chỗ này nhiều lần đấy. Cái này quan trọng đấy nhá. Rất mất thời gian. Nằm xuống. Rồi, đó vậy xong nhá. Ok. Đây, chúng ta có thể là khi mà chúng ta cái hiệu ứng đo ván này, tức là con này bị ngất rồi đấy. Bây giờ chúng ta té chỗ này thôi, té khỏi chỗ này thôi. Đi ra sau này tí. Ra. Con này ngất rồi đấy. Thì bây giờ sau này con này sẽ không mò đến tạng của chúng ta nữa nhá. Ok, chúng ta rời khỏi chế độ theo lượt này, chúng ta bấm M lên TP luôn nhá. Ok, đi. Rồi xong. Đó. Rồi. Ok, lưu lại. Bây giờ chúng ta sẽ tắt cái chế độ này đi. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ nghỉ ngơi nhá. Đã nên nghỉ ngơi chưa nhỉ? Có lẽ là nên chúng ta sẽ nghỉ qua đêm xem là việc lúc nãy là chúng ta đã thành công hay chưa. Chúng ta sẽ nghỉ qua đêm thử nhá. Ok. Ok, bây giờ chúng ta sẽ ông này bảo chúng ta đến chỗ này. Bây giờ nói chuyện ông này xem. Mình cũng sẽ ngủ để cho nó mất cái hiệu ứng này đi mà. Not this one, nor this one, and this one less worthy still. Righting the balance. Beyond mortal realms, there doth exist an amalgamation of spirits akin to thine own, ensnared by the treacherous cult of the Absolute, felled in its name. They bear great discontentment with their destiny. For a mere pittance of coin, I might summon the worthiest among them to lend aid to thy undertaking. Đi cái này rồi. Để lại là chúng ta sẽ gọi là thuê thêm người đấy, thuê thêm người gia nhập đội của chúng ta ấy. Nhưng mà thôi chúng ta không cần nha. Thuê thêm người ấy, nhưng mà mình chỉ dùng cái nhân vật chính thôi. Đây, bây giờ chúng ta sẽ nói chuyện với tất cả các bạn đồng hành của chúng ta nhá. Finally, some good fortune. Come morning, we know what to do. The sooner we find the druid house in, the better. I can't wait to get rid of this thing in my head. Head to Baldur's Gate.
Someone's waiting for me. Let a girl have some secrets. Was there anything else? Ở đây thì chúng ta tạm thời thì cô này không muốn nói bí mật của mình, chúng ta có thể là dùng trí khôn để dùng mối liên kết, nhưng mà đừng làm thế này nhá, như thế là thiếu tôn trọng đấy. The same. These parasites are proving suspiciously benign. But suppose I turn. What would you do? Really? I'd just kill you. Anyway, get some rest. Try not to dream about tying me up. Ok. Cảm tình của sao đỡ hớt chưa cao lắm nhỉ? Nói chuyện thêm xem nào. Mình đang muốn đẩy cái cảm tình của sao đỡ hớt lên cao nhá, tại vì là lát nữa khi mà mình làm nhiệm vụ sorry mọi người, khi mà chúng ta làm quét like của laser ấy, thì bởi vì khi mà chúng ta ủng hộ laser thì Shadowheart sẽ bị trừ, tức là nó gọi là Shadowheart với cả laser này thì đối nghịch lẫn nhau ấy, chúng ta ủng hộ laser thì Shadowheart sẽ không hài lòng, đại loại thế. Nói chuyện xin tiếp. The Blade of Frontiers. Let's hope Will lives up to his name. We'll need all the help we can get. What can I say? They were eye-catching. Consider me an art lover. I understand why you ask, but memory loss is not as uncommon as you'd think. There may be other causes. Chúng ta tạm thời chúng ta đừng có hỏi về cái cổ vật của Shadowheart cầm nhé. Sau này chúng ta sẽ có cơ hội để hỏi sau. We've been through quite a lot, with likely more to come. Care to narrow it down a little? I suppose we'd go our separate ways. Not a slight on your company, of course. Perhaps. Perhaps not. If we do survive, we'll have separate lives to return to. I need to get to Baldur's Gate. There's someone waiting for me there. Someone I have to reach. As soon as possible. Tạm thời chúng ta nãy sao đất còn nói là không muốn nói cụ thể là ai thì chúng ta không cần phải tò mò nhé. Thank you. And you're right. It's a delicate matter. Sau này chúng ta cũng sẽ biết người đấy thôi. I don't think I've ever had a confidant quite like you. And if I have, I can't remember them. Must I? Thinking about it won't help. We know what to do, so let's do it. Find a way to rid ourselves of these things. Personally, I think finding this Halsin is our best bet. I'm not too hopeful that a Gith crash will actually prove our salvation, but worth keeping in mind. Must we? No harm in a little mystery, don't you think? Thank you. I'm sure we'll get along perfectly. Tạm thời thì Shadowheart chưa muốn chia sẻ nhiều thì chúng ta cũng không nên ép nhé. Ok, nói chuyện với Astarion. You know, I've been thinking, reflecting on what tomorrow might bring. When we find the druid, will he know how to bring the worm under control? Will this little adventure of ours be over? Good. I don't want you to run off just yet.
You're quite the ally after all. Traversing Avernus, surviving the crash, surviving everything that's followed. I'm not easily impressed by people, but you're stronger than I gave you credit for. Aren't you just? Oh, I was leagues away. I just need to get some air, clear my head. I'll see you later, I'm sure. Sleep tight. Ok. Xem còn có thoại gì khác không? We're traveling with the famed Blade of Frontiers. I feel safer already. What's to tell? Everything before that is so long ago it's ancient history. And everything that came after, well, Phần tiếng Anh thì mình skip đi nhá. I can't remember much, truth be told. I was attacked. A gang of vagrants, a tribe of one. They beat me to death's door when Cazador appeared. Given that my choices were eternal life or bleed to death on the street, I took him up on the offer. It was only afterwards I realized just how long eternity could be. Why do you insist on exhuming the past? I was a slave. A vampire spawn. Kept by the Tsar family. Perhaps I still am. I was never able to resist their commands. But now, I've been conveniently lost. They won't ever control me again. It's simple. Just find a vampire that will drink your blood and turn you into a vampire spawn. Their obedient puppet. In theory, the next step is to drink their blood. Once you've done that, you're free. And a true vampire. People think the biggest threat to a vampire is a cleric with a stake. It's not. The biggest threat to a vampire is another vampire. They're scheming, paranoid, power-hungry beasts. So why would any vampire give up control over a spawn to create a competitor? Trust me, it doesn't happen. I've already apologized. What more do you want? Unless you're looking for another nibble. Maybe. But there won't be any more midnight surprises. I can promise you that. Ok, xong nhá. Và nói chuyện về laser. A fine evening, don't you think? The moonlight shines warmly on us. The breeze caresses our faces. Hideous. All of it. Would that I were doing battle up there, among the tears. Look above. Watch the moon crop the tears follow behind it. Rocky bodies tumbling through the sea of night. One of them is my crush, Kalir. Your curiosity is to be commended. Githyanki are hatched in creches all throughout realm space. Kalir is one of many. It's there I first saw a Kithrak mount a red dragon, where I slit my cousins' throats at the Vash's command. But enough of this. You are wasting your resting time. Come dawn, we resume our search for a creche. The Githyanki people have a word for men like the Blade of Frontiers. Shalak. Roughly translated, idealist do-gooder. Or better yet, benevolent burden. His confidence is an asset. His pursuit of valor, not so much.
Entirely. I was as devoted to my studies as I was to my training. Each creche contains a Zaithist purification device. So I learned from the writings in the Kalir library. The library was a gift from Vlaakith herself, that we may gain total understanding. Countless scholars roam the astral sea and beyond, observing the ways of our lessers, exploring planes so distant, order turns to chaos, and cold fires rage. The planes are ever quaking, and their peoples ever shifting. The Githyanki possess an eternity of knowledge. Yet we still collect more. Infinities upon infinities. I expect I am your first. I suppose I am as alien to you as you are to me. I know of your kind, but I do not often encounter them. Those diminutive scales of yours look like mistakes. You look out of proportion. No matter. I don't intend to keep my eyes trained. I understand much beyond your comprehension. More to the point, I know the cure for our condition. It is imperative we locate a creche. You do well to observe more and question less. Yes, in great detail. It starts with a fever and memory loss. Then you start to hallucinate. Your hair falls out, and you bleed from every orifice. Your bones will change form. Your jaw will split to allow room for 4 great tentacles. All skin will turn to gore and be shed to reveal new flesh underneath. Then you have ceased to exist, and a mind flayer is born. Words forged in steel. May your actions express the same metal. We must find my kind and be rid of the parasite. It's as simple as that. The first symptoms should have long since started, though. That is what puzzles me. Yes, if you give it no further thought. But anomalies lead to surprises. Bad surprises. Besides, what hasn't happened may yet come to pass. Ceramorphosis takes all of you. Mind, body, soul. An ordinary tadpole would eat at your memories until they were lost to the void. But our tadpoles are far from ordinary. I wonder if another factor's in play. Many a good warrior savors the scent of blood in the air. There's no shame in a capricious murder now and again. Too many, though, and you waste energy and dull your weapon. My suggestion, attack with purpose and savor your kills. And if the urge proves too much, well, I'm sure I'll find you a goblin or two to carve up. Ok, hết chuyện với laser rồi. Quên, mình hình như mình quên một câu thoại với Shadowheart thì phải. I wasn't expecting it, but I'm glad to have some company on this journey. Interesting. You're hardly alone. Bloodletting is quite popular of late. Though your twinge of conscience sets you apart from the brigands, monsters, and kill-happy fiends of the world. Whatever you think may be compelling you, you may have greater ability to resist it than you realize. Everyone has unseemly thoughts. Being able to quieten them is what sets us apart from the beasts. Ok, đơn giản thế thôi. Đại loại là chúng ta sẽ chia sẻ với những người bạn của chúng ta về cái việc mà chúng ta bị thôi thúc chém giết đấy. Ok, nói chuyện với Will. Tingle runs through your head and down to your feet. Ah, there it is. That shiver.
Our little brainworms have made fast friends, it would seem. How do you feel? Surprising is just the word, isn't it? Before the Illithid's unscheduled surgery, I'd felled hundreds of beasts and a fair few fiends. The tadpoles weakened me, suppressed greater talents, but beyond that, I've showed no signs of turning. No nausea, no pain, not even a hot flash. Indeed, perhaps the worm's vat was poisoned. Perhaps we're uncommonly fit. Or perhaps the tadpoles are merely on holiday. We could conjecture all night. I suppose the why doesn't matter so much as the what next. And that answer is plain as the horns on a war devil's head. We get these things out. Let's get some rest. Dawn comes sooner than we think. The Blade of Frontiers at your calling. Karlach's fires raged in Baldur's Gate before she escaped to Avernus, as my source told it, and she was planning to return. One of the archdevil Zariel's own, chaos incarnate, a devil with pure fire for a heart. I made my way to Avernus to stop her. She fled from my reach, even climbed aboard the Mind Flayer ship as it screeched through the hells. I followed in close pursuit. I can't bear to imagine the lives Karlach might be taking, the damage she might be doing. A powerful friend with a keen interest in privacy. I'm sworn to say no more. All right. What else is on your mind? My father once said, one does not pursue a champion's life. One merely answers its call. So it was for me. I was hunting near the Cloakwood when I heard it. A child crying out from a lone farmstead. I found him in the fields, flanked by goblins. His mother's corpse bled into the soil next to him. I don't remember much of the battle, but I remember drying the boy's tears after. Ok, nếu mà mình sẽ cố gắng nói chuyện với tất cả các cái bạn đồng hành của chúng ta để mà chúng ta hiểu thêm về cốt truyện của họ cũng như là gia tăng cái điểm cảm tình của họ nhé. Nếu mà các bạn thấy cái chuyện cái cuộc nói chuyện này mà nó dài dòng quá thì các bạn có thể skip nó đi. Cố gắng, nhưng mà với một video hướng dẫn thì mình sẽ cố gắng làm đầy đủ nhất thôi. Proud. No. Angry. Angry at the monsters preying on innocents. Angry at the so-called good gods for tolerating the cruelty of the evil. Angry at myself that it took so long for me to see the coast suffering. The frontiers demanded a blade. And so I heeded. Baldur's Gate, born and raised. The only son of a single father. He wanted one life for me. I chose another. We haven't spoken since I left the city. A classic drama. A staunch father and his rebellious son. Better heard from the bard's lips than mine. A most vicious one, in fact. It's made from pure bloodstone, carved from the Galena Mountains just north of the Moonsea. A reminder that sometimes blood must be shed and sacrifices must be made. But that story is reserved for lifetime friends and calmer days. Tiny grooves spider across the eye's surface. It resembles a sending stone used to confer with distant contacts. A sending stone? Nothing so special, I assure you. You watch and listen for signs of deceit, but sense nothing unusual. Seems unusual to me. Then again, we're talking about tadpoles inserted into our brains by rubber-skinned tentacle monsters. There's nothing usual about it.
all the more reason to stick close. I think you'll agree. Anger. I understand. We've been preyed on by Illithids, suffered insertion of a mind-bending worm. Bloodthirst is another matter. But perhaps not too big of one, if it's a devil or demon's flesh you're wanting to tear. Ok. Xong. Còn người cuối cùng là Gale. I've known a few warlocks in my time. Talented, of course, though sometimes too eager to listen to the devils on their shoulders. Comes with the territory, unfortunately. Your enterprising approach to my problem is most encouraging. But it is a delicate process to keep my condition stable. I do not yet need to consume an item, but keep it close by. It will not be too much longer. Think of it as tribute. The kind a king might pay to a more powerful neighbor to avoid invasion. As long as I pay, there will be peace. But should I ever stop, along comes a war. I can assure you, the battlefield would extend well beyond the borders of my body alone. We all have our burdens, one way or the other. Memory loss isn't usually a symptom of ceremorphosis. If it is, they've forgotten to write it down in any text I've read on the subject. Then again, our case isn't exactly usual. Perhaps whatever's causing our tadpoles to remain in stasis has also affected your mind. If ceremorphosis takes place, all trace of your former self will be subsumed into the Mind Flayer's hive. So, to still be here, if a mite forgetful, still a win in my book. We all have those from time to time. I once wished a most impure demise on a colleague of mine who bore the last remaining copy of Etheril's Enchiridion of Enchanting Easements. First edition, too. As regards to your own morbid little fantasies, I'm sure they're nothing to worry about. So long as they remain fantasies. Ok, xong. Chúng ta đã nói chuyện hết với những người bạn đồng hành của chúng ta. Chúng ta sẽ bấm phím G lên xem là chúng ta biết thêm những gì nhé. Đầu tiên, về việc mà những con ký sinh này thì theo những cái cuộc nói chuyện với những người bạn của chúng ta thì chúng ta biết thêm được một chuyện là những cái con ký sinh này nó ban cho chúng ta một cái sức mạnh nào đấy. Đó. Về cái việc mà cơn thôi thúc của chúng ta thì nó ghi tiếng Anh mất tiêu rồi, thôi bỏ đi. Về Astarion thì chúng ta biết thêm được việc là Astarion từng là nô lệ của một gia tộc tên là Đó, các bạn có thể pause lại để đọc. Và Shadowheart thì chúng ta biết được một chuyện, đó là Shadowheart phải đến Baldur Gate để gặp một ai đấy, một người bí ẩn mà chúng ta chưa biết. Sau này chúng ta sẽ biết thôi nhé. Ok, bây giờ chúng ta lưu lên cả save game này và chúng ta đi ngủ xem là chúng ta có ai đến gặp chúng ta không nhá. Nghỉ qua đêm. Hình như là không có ai rồi. Ây da. Như vậy có lẽ là lần này là chưa có ai đi gặp chúng ta đâu. Tới khi mà chúng ta đánh ngất Anfira ấy, Anfika hay là Anfira gì đấy, thì khi mà chúng ta ngủ ấy thì thay vì Anfira đến gặp chúng ta thì sẽ có một người khác đến gặp chúng ta nhá. Nhưng mà hiện tại có vẻ người đấy, lúc đấy người đấy chưa đến. Thôi chúng ta cứ rời trại đi. Tiếp tục cuộc hành trình nhá. Chúng ta tiếp tục quay vào chỗ đi vào chỗ cái bất động này.
Chúng ta vẫn chưa xong việc ở trong này đâu. Tiếp theo chúng ta sẽ đi gặp một người tên là Aren't you worried your kind will punish you for consorting with us? My name is Lae'zel Chucky. And my king will understand my need for servants. They will help you, but only if I ask. I was joking about Octus just a moment ago. This tea is pretty fragile. I don't mind to end their misery myself. Harsh. Remind me to stay on your good side. You were never on my good side. ok. Lae'zel thì cứ thích đánh nhau thôi. Ok. Ngủ dậy mọi người đây đi đâu hết rồi? À đâu, vẫn ở đây. Đầu tiên chúng ta sẽ gặp một người tên là Zoru để hỏi về tung tích những cái người tộc Githyanki của em Lae'zel nhá. Đây, ở trong này đây, thằng Zoru đây. Nói chuyện với thằng này. By Mordai's eyes, another one. My friend's blood not enough. Come to rip me open too. In Kresh Kalir, a formal greeting begins with a bow. Is this monster with you? Lower. You saw another Gith. Where? On the road to Baldur Gate, near the mountain pass. Saw us for we saw it. Jammed its blade through Yul's belly. Straight to the other side. No twisting. Kin must have been in a hurry. The map. Show me. Up. You can keep your innards. By the dead gods, are all Giths so brutal? Brutal? Blood still flows through his own veins. I was positively gentle. The locals prove compliant. A useful trait. I warned you, didn't I? You ought to reconsider keeping her around before she causes real trouble. Rough. Soon you will be vomiting blood and tearing apart your own flesh. When the tentacles sprout from your lips, will you still cry that I was rough? The tiefling was clear. If there are Githyanki west of here, that must be our objective. Purification cannot wait. I am unfamiliar with the... well, I shall not say culture. Custom, perhaps. You will educate me on matters of this... Fey run. The Kresh holds the Zaithisk. It will cleanse us of the parasite. By covenant, I can say no more. Ok, xong nhá. Ở lúc nãy thì chúng ta có cứu một cái cậu nhóc ở ngoài bãi biển đấy, tên là Micron đấy. Thì sau khi cứu xong thì cái cậu nhóc kia bảo chúng ta đến gặp cái cậu Donnie này để đi vào trong cái hang ổ của cái đám nhóc này đấy. Và cái thủ lĩnh của đám nhóc đấy sẽ trả ơn chúng ta. Đây, nói chuyện thôi. He stares right past you as if you're invisible or boring. He nods, then reaches for a concealed hatch. Ok. Thế thôi, chả cần nói nhiều đâu. Cửa shop đâu nhỉ? Đây. Cái cửa shop này khi mà chúng ta
chúng ta phải giải cứu cái cậu nhóc Micron ngoài bãi biển thì cái cửa này mới kích hoạt nhá. Chứ không bình thường chúng ta không đi vào đây được đâu. Ok. Sào huyệt của Tiefling. Tiefling thực ra là sào huyệt của đám nhóc Tiefling hơn chứ không phải là toàn bộ người Tiefling đâu. Đây chúng ta sẽ nói chuyện với chỉ huy của cái đám nhóc này. Ai nhỉ? Mon đấy, đúng rồi. Well, look who's come to visit. My kids say you've been busy since you got here. Mercon says you got him out of a tight spot with some harpies. Gotta say, I'm impressed. You saved Arabella from the Druids. Don't know what those bastards would have done. And we're happy to be helped. Now, what can I do for you? Making sure we're ready to leave when the time comes. I do, as a matter of fact. Revenge. You saw what those bastards that run the place were doing to Arabella, scaring the precious mite. I want to steal that big, shiny idol they're all chanting at. The important thing is to get it away from them. That ritual's gonna get us all killed. And we can sell it once we get to the city. Thing like that's gotta be worth a small fortune. Be careful. They look as brittle as old bark, but they're vicious. Anything else? Xem con này có gì bán không nhá. Đây, cái này, chúng ta cần cái này. Cái này chúng ta sẽ được thêm một lượt phép cấp 1 cho đến khi chúng ta ngủ qua đêm. Thì cũng chả có gì. Cuốn sách. Độ nghệ đạo trích mình cũng thừa mớ rồi. Cái này đi. Ok. Hết tiền rồi hả? Hết tiền rồi, bán cái gì đấy đi. Trước giờ mình không nhặt được thêm cái gì à? Thế thôi, khỏi mua cái này đi. Thế nào? Sách này cũng bỏ đi. Chả cần đọc sách, mình lấy cái này thôi. Ok. Anything else? Không còn gì nữa. Come back anytime. Ok. Cái thằng nhóc Bon này thì yêu cầu chúng ta là làm gì nhỉ? Đây, đánh cắp cái bức tượng của tộc Rui ấy, nhưng mà để trả thù tộc kia mà. Nhưng mà thôi mình không làm cái quest này nhé. Mình sẽ cố gắng hòa giải hai cái tộc này. Nhưng mà quest này mình sẽ bỏ qua. Ok, về quest line của Lazel thì đây, như nãy mà chúng ta vừa xem cutscene này, chúng ta sẽ thấy là sẽ đi đến cái đi trên đường đến Baldur Gate, một cái gần một cái đèo núi phía tây bắc đó. Đó. Chúng ta sẽ cần tìm tổ ấp của người Kizanki này, nhưng mà chắc là còn lâu nữa chúng ta mới làm cái quest này. Bây giờ chúng ta sẽ đi ra khỏi đây đã. Nãy chúng ta cứu Arabella nhưng mà chúng ta chưa gặp cha mẹ của cô bé đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ đi gặp nhé. Không biết là còn ở đấy nữa không. Đâu nhỉ? Không biết có ở đấy nữa không, hay là đi đâu. Mình sợ là đi mất tiêu. À đâu, vẫn ở đây. Đây. You ever scare me like that again and I'll feed you to a knoll. Mom, I'm fine. Stop it. Our little Hellion told us what happened. Thank you. Don't know what we'd do without her.
Likewise. Arabella? Thank you for helping me. Đó, khi mà chúng ta hoàn thành xong quest lại của Arabelle thì chúng ta sẽ được thêm kinh nghiệm cho Will. Và Arabelle sẽ trả ơn chúng ta một cái vòng cổ giúp chúng ta phát sáng xung quanh đấy. Nhưng mà cái này cũng không cần thiết lắm, nhưng mà chúng ta sẽ giữ lại sau này cho Gale nhé. Máu này chúng ta sẽ cho Gale cầm đi, cho mấy người yếu yếu máu cầm. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ làm quen với những người ở trong cái mật động này nhé. Sẽ có một vài NPC mà chúng ta sẽ muốn mình nghĩ các bạn sẽ muốn gặp đấy. Ok. Nãy giờ mình chưa đi khám phá nên là không có nhiều tiền, chưa kiếm được nhiều tiền. Sau này sẽ giàu thôi, không sao, yên tâm nha anh em. Đầu tiên là chúng ta sẽ nói chuyện với cái anh thợ đèn ở đây. Tên là Damon. À đâu. Chúng ta chưa gặp đâu. Hình như chưa có gì đáng giá để mua ngoài cái đồng mũi tên, mà hiện tại mình không có tiền nên là cứ từ từ đi. Of sorts. Used to be a bread and butter tinsmith before Elturel fell into Avernus. These days my talents are more eclectic. Learned a lot in my time in the Hells. Hope to forget most of it. But between you and me, there's nothing in all the realms like the utter power of infernal machinery. Alas, my offerings are far more humble these days. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ nói chuyện với một người đây. Một người tên là Ethel. If it isn't the talk of the camp. It's a rare day when I see one of you lot about. Thank goodness you came along when you... Oh! You're twitching something fierce. Auntie Ethel will sort you out. I've lotions and potions galore. You or the dragon your blood hitched to ride. I can smell it from... But something smells off, pet. Then let old Auntie Ethel have a look at you. First... Oh, pet, were you hurt recently? An accident of some sorts? If I... And encourage you to browse my bits and pieces. Sure. Bà này sẽ là một thương nhân nhé, để bán chúng ta những cái đồ mà để chế thuốc ấy. Need anything? Any lotions or potions? As you recount your adventure, Auntie Ethel nods along. You poor pet! My heart goes out to you, truly. But I've ne'er a potion or lotion here that could do it, but... Yes, I may have something at home. Oh, whatever do you mean, Petal? Not at all. Wouldn't have the patience for all that magical drama. I'm a simple woman, sweetie. Tea and potions are as exciting as it gets for these old bones. But enough nattering. I'll be heading home shortly. Here, let me mark it on your map. Be careful on the road. I'd hate if something happened to you. Take care, Petal. Đấy, nãy thì đó, chúng ta gặp một bà già lập dị và chúng ta có thể là bà này bảo là có thể loại bỏ lũ ký sinh và mời chúng ta đến nhà của bà. Nhà của bà thì ở khá xa chỗ này, chúng ta sẽ đến chỗ đấy sau nhá. Nói chuyện với một người Octa này xem. You saw you fighting those slimy bastards. Fancy a bowl?
Best to fill your belly now. while Có we ăn still không? can. Ăn. You've been on hard times too, huh? Look in your eyes says otherwise. Here, have more. We'll need every bit of strength to make it to Baldur's Gate. Trust me. Ok. Bản này cho chúng ta một bát cháo. Ở đâu rồi? Ở đâu? Bát cháo đấy là thức ăn anh em. Thức ăn để chúng ta nghỉ ở trại ấy. Thế thôi. Ai, một người quan trọng này. Nói chuyện với người này. Nói chuyện với thanh niên là Aradin này nhá. Fearless goblin slayer, you sure you want to be seen with me? I ain't exactly popular with this lot. Half my crew are full of holes. Now I'm gonna take the blame for leading the goblins here, and losing track of the bloody druid. They chased us, all the way from the ruins we were poking around in. Aye. His name's Halsin. And if he's still alive, he'll be cursing the day he laid eyes on me. We've got a contract to track down some relic. And he wanted in on the job. Eyes lit up when he heard about it. Didn't work out, though. Goblins got him when we were turning tail. He's either digging latrines or boiling in a cookpot by now. Job's all yours, if you got a death wish. There's a wizard in Baldur's Gate that'll pay gobloads for a relic, supposedly buried round these parts. But gold ain't any use if you're too cold to spend it. It's called the Night Song. Supposed to be hidden under the temple where the goblins jumped us. I'd give you the map and wish you a happy funeral, but my mate Brian kept hold of it like his own todger. Goblins made sure to the fat old chunk. All I've got's the contract. It'll show you where we turn back, if you feel like dying. Don't thank me. I'll be well on my way to Baldur's Gate when you die. Ok. Nói chuyện với anh này ấy, chúng ta sẽ biết được là anh này đang đi tìm một cổ vật tên là Night Song. Chúng ta đọc cái này. Đây. Tìm Night Song thì là ok. Chúng ta nhiệm vụ chúng ta sẽ điều tra cái phế tích này. Thì bây giờ chúng ta sẽ cần chúng ta chưa biết được là sẽ đi về đâu, thì chúng ta sẽ cần phải tìm một người drop tên là Brian. Và anh này nó có một tấm bản đồ dẫn đến Night Song. Nhưng mà anh này đã bị giết ở ngôi đền rồi, ở chỗ Goblin rồi. Đó. Ngôi đền này ở trong trại của Goblin nhá. Và sau này chúng ta sẽ tìm để sẽ làm cái quest live này sau. Đó. Tiếp theo chúng ta sẽ nói chuyện với hai người đang cãi nhau này. Only gonna ask you one more time, boy. Hand over my locket. I don't have your ugly locket. I've never seen it before. Hand it over or I'll slap the teeth out of your head. You threatening me? You don't understand. The kid stole my locket. He... Oh, the hell's with this? These little devils get away with everything because of coddling bastards like you. You'll get yours someday. I hope I get to see it. Maybe you will, but personally, I doubt it. See you around. Ok.
Ok, tiếp theo chúng ta sẽ đi gặp anh đâu nhỉ? Chúng ta sẽ gặp Zeplo nhá, để nói chuyện này. I heard what happened. Thank you for protecting the child. If the druids are this far gone, then it's not just goblins we have to fear. So we can risk violence here, or face it for certain on the road. Quite the choice, isn't it? Đấy, đầu tiên đấy là chúng ta sẽ một phương án là sẽ bảo mấy người này rời khỏi đây. Hai là chúng ta sẽ bảo những người này hoãn di tản để chúng ta tiêu diệt bọn goblin. Ba là chúng ta sẽ bảo mấy người này chống trả, tức là chúng ta sẽ giết cái thủ lĩnh tộc Rui. Đó. Còn 4 là chúng ta mặc kệ. Đó. Ok. Thì chúng ta sẽ bảo cái này hoãn đi nhá. You saw what they were willing to do to a child just for trying. It's Korga's influence. Without her twisting things, I believe the druids might see sense. It's good of you to offer, but there's a whole army of goblins out there. We'd need an army of our own to escort us safely to Baldur's Gate. And while I don't doubt your abilities, you're no army. There may be a way, though. Goblins are ill-disciplined. It's unlike them to organize so cleverly. Somebody must be leading them, bringing discipline to their ranks. Take out that leadership, and they'll scatter. It's no small thing to ask, but I've seen you fight. You're equal to the task. Everyone in this camp depends on it. Thank you. We'll be ready to leave as soon as you give word. No, sir. Đó. Thì bây giờ cái nhiệm vụ tiếp theo của chúng ta là chúng ta sẽ giết cái bọn goblin nhá. Thực ra chỉ cần giết cái giết thủ lĩnh của đám goblin là được rồi, không cần phải giết toàn bộ đâu. Ok, chúng ta sẽ đi lên đây, leo lên đây. Và chúng ta leo lên đây nhé. Rồi, mở cái đường này ra. Đây, sẽ có ít vàng với cả nguyên liệu để gọi là nguyên liệu để chế thuốc ấy. Đó. Mình thì không chế thuốc nên là thôi, mình không dùng đấy. Ok. Thôi bây giờ chúng ta sẽ lên đường ấy thôi đúng không? Chúng ta sẽ lên đường đi tìm bọn goblin nhá. Rồi, quay vào đây. Đường này nữa. Mình chưa đi tìm bọn goblin vội đâu, mình còn một việc. Đó là đi tìm bạn đồng hành tiếp theo của chúng ta là Galax.
Thì hiện tại là Calais đang là mục tiêu bị Wilson đuổi. Nhưng mà cái đấy thì chúng ta có thể là hòa giải cái chuyện mà giữa Will và Calais. Tức là thuyết phục Will không giết Calais nữa, cho Calais gia nhập đội của chúng ta. Mở cửa ra bạn này. Ok. Trước mắt là chúng ta sẽ đi lên đây đã. Cái này nhau. Ra đây các bạn ơi. Hình như đằng này không có gì đâu. Đây này. Hôm nay chúng ta sẽ gặp một NPC nhá. NPC xuất hiện từ trong hư không. Đó. My, what manner of place is this? A path to redemption? Or a road to damnation? Hard to say, for your journey is just beginning. What would suit the occasion? The words to a lullaby, perhaps. The mouse smiled brightly. It outfoxed the cat. Then down came the claw. And that, love, was that. They do know how to write them in Cormier, don't they? Well met, I am Raphael. Very much at your service. It's not every day one meets such a cavalier sinner as yourself. A true, bloody pleasure. I'm rather the admirer of the sanguine arts, even if I wasn't quite born under a killing moon myself. Shall we withdraw? We have much to discuss, to our mutual satisfaction. This quaint little scene is decidedly too middle of nowhere for my tastes. Come. There, middle of somewhere. The House of Hope, where the tired come to rest and the famished come to feed lavishly. Go on, partake, enjoy your supper. After all, it might just be your last. Call it a ninth sense. What's better than a devil you don't know? A devil you do. Am I a friend? Potentially. An adversary? Conceivably. But a savior? That's for certain. Come now. Why play hard to get when you're in deep over your tadpoled head? One skull, two tenants, and no solution in sight. I could fix it all like that.
Ồ, cái thằng Raphael này là một quỷ. Và thằng này nó bảo là nó sẽ chữa trị cho chúng ta, nhưng mà chúng ta sẽ không tin thằng này nhá. And what is madness but a denial of reality? Still, I have a feeling you'll change your mind before it's changed for you. Try to cure yourself. Shop around. Beg, borrow, and steal. Exhaust every possibility until none are left. And when hope has been whittled down to the very marrow of despair, that's when you'll come knocking on my door. Hope. Such a tease. Chắc chắn thằng này nó không chữa miễn phí đâu chúng ta. Không, thằng này nó không chữa miễn phí đâu. I've always wondered what a laughing mind flayer. Chúng ta không giao kèo gì với thằng này cả. Chúng ta sẽ tự tìm cách của mình nhé. Sundering skin, dissolving guts, they haven't manifested yet, have they? One might say you're a paragon of luck. I'll be there when it runs out. Ok. Nói chuyện với thằng kia xong, sau này chúng ta sẽ gặp lại nó nhá. Lên đây. Mở cái rương này ra. Rồi vào trong cái hang này có một cái đó. Ok, khi mà quan sát thành công chúng ta sẽ vào kẽ nứt này. At the back of the crevice lies a bag enfolded in the chitinous squabbling of spiders. A shiny gold coin pokes from its mouth. Ok. Hai lần bồ luôn kìa. Bịp à? Bịp thế nhỉ? Hết ba nó cảm hứng luôn rồi. The creatures clutch the pouch possessively. You have no doubt. A spider egg is nestled within. The spiders scatter, and you stash the bag. Something clinks among the coins. Ok. Cái túi này thì túi nhặt được trong hang nhện thì có bọc trứng nhện này. Cái trứng nhện này quan trọng nhá. À không, cái trứng nhện này cũng không quan trọng lắm đâu. Là ít vàng đi. Ok. Thôi, rời khỏi đây thôi. Ở kìa, xuống đây nào. Mình mấy ông này. With haste. Still breathing, despite everything. Ok. Tiếp tục cuộc hành trình. Bây giờ chúng ta sẽ đi sang với cái gì sinh tồn đấy nhỉ?
Ôi, nhầm rồi. Còn một việc nữa. Chết. Còn một việc trong trại này mình quên mất. Nhưng mà ở tập trước chúng ta biết là trong trại có một tù nhân goblin đang bị nhốt ở trong này đúng không? Thế bây giờ chúng ta sẽ đi gặp cái tù binh đấy. Cái này ở đây nhiều việc lắm, nhiều lúc mình cũng quên đấy. Sorry mọi người. Số đường nào? Đây, đường này. Đây. Seems simple enough. You ain't gonna shoot me. My hands are shaking. Put it down. She can't fight back. That's the point. Get out of the way. She didn't kill your brother, Arca. You're better than this. Your mind wanders. Shoot before you lose your nerve, Tiefling. If you ever had it to begin with. Looks like the Absolute sent me a protector. You gonna kill her too? You move! You're right. I wish you weren't. I really do. Damn you. Damn it! Why do you care if a goblin lives or dies? If you believe anything the beast tells you. It's all right, Arca. Let's go. Đấy. Nói chuyện với Gale xem Gale nói gì nào. Believe it or not, but I witnessed a similar standoff back at the Yawning Portal. Of course, an establishment like that invites all sorts of outlandish entertainments. An inn in Waterdeep. Oh, never a dull moment there. Adventurers come from all over Faerun to try their luck down the well. Leads into the Undermountain, you see, full of death, danger, vast amounts of treasure. Hard to resist. Oh, a drow, a dragonborn, and a cleric of Cyric walk into a bar. Your standard fare. Maybe someone was cheating at cards. Maybe it was some weird lover's quarrel. In any case, out came the crossbow, and a hush fell over the entire room. I stood up and yelled, "Shadow Dark Ale for everyone!" The crowd cheered. The tension drained into 6 tankards, and soon all was well again. In a place like the Yawning Portal, the most powerful magic is calling for a round of drinks. Mind you, all I did was call for ale, but you went and stood in front of that crossbow. Drink to that. Ok, khi mà đã thuyết phục được cái người kia ra thì bây giờ chúng ta sẽ nói chuyện với cái con này, cái con goblin này. What you messing with my cage for? It's too late to make friends, warg meat. My tribe's coming. They're gonna burn this pretty place for the glory of the Absolute and hang you by your guts. They'll peel your face off and nail it to a wall. I ain't scared of some god. Stick a dozen arrows in me and Priestess Gut'd still patch me up. Got a whole lab set up. Cooks up potions that fix our lads, no matter how much of a beating they take. Could probably stick your head back on if someone was to chop it off.
Mighty booyog. I'd sooner swig a flask of acid than anything a goblin cooks up. Get me out of here, and I'll tell you where to find her. Then hurry up and do it. My tribe ain't as friendly as I am. Ok, mình sẽ thả con này ra để con này dẫn mình về gặp chỉ huy của bọn nó nhá. Cậy khóa. Ready to go meet my tribe? Just say the word. Ok, đi. Happily. Lead the way. Oi! Don't leave your pal Sazza behind! I can't follow your fancy booyog! Đấy, bây giờ chúng ta sẽ không đi cửa trước nhá, đi sau này này. Rồi. Cho ông đội nhảy qua đây đã. Vui ơi, qua đây bạn ơi. Ok. Ok, tình hình là mình vừa bị crash game nên là mình phải chạy lại một đoạn khá khá xui quá. Chắc bây giờ phải cố gắng là thường xuyên save game nhé, để lỡ crash còn đỡ mất công chạy lại. Anh em thỉnh thoảng chơi, thỉnh thoảng ấn nút F5 để quick save anh em. Đi vào đánh lại rồi. Vẫn là Tactician tách nhóm ra. Ấn cái này. Ok. Vặn lại nhóm, laser đi đâu? Did some bleeding arts show up to save the druid? I'll cut you to pieces. What are you doing? It's me, Sazza! You and them other idiots mucked up the old raid. The Absolute don't like failures. I ain't a failure. I'll be an hero when I tell the boss about this place. And you'll be maggot food. I'll be telling the boss myself. Kill him! Have to keep going. Đánh mấy thằng yếu yếu trước nhá. Level 2 đi. Mỗi thằng 2 hit. Ok, chết đôi. Ngon. Sửa rồi. Dạ. Chỗ này đánh khá là dễ, không cần phải tốn spell như này đâu. Ok, xong. Thường thường
Thường thường là các con AI này nó ưu tiên hồi máu cho nhau ấy. Try me. Ok, chết rồi, xong. Nhặt xác nhé. Anything of use? Ở trên này cũng có một cái bức tượng ấy nhá. Bức tượng ở đâu nhỉ? Bức tượng là đây. Đó, nếu không đi ra đây là nó bắn đấy. Một quan trọng nữa này. Trong này có một cái rương này, nhưng mà rương trong này có bẫy đấy nhá. Rương này có bẫy này là cử một người đi vào thôi. Ok, đó, nó có bẫy. Ok. Đó, phá bẫy xong phải cậy khóa lần nữa. Rồi, phải có cái bút bùa sao đâu hết rồi. Sao đâu hết lại gần nhé. Is that blood? No, never mind. Right tool will do the trick. Dạ. Cho Astarian này. Ok. With pleasure. Astarian có nhiều búp hơn. 1 điểm đùa nhỏ à? Ok. Ok. Still breathing, despite everything. Ok. Ok. Ở dưới này cũng có một cái đồ này anh em nhé. Nhưng mà nó có hai cái bức tượng bảo vệ. Dưới này nó sẽ có một cái xác này. Nhưng mà nó có hai cái bức tượng bảo vệ nhá. Đi xuống đây là hai cái bức tượng nó bắn đấy. Cho nên là cũng có nên lấy không nhỉ? Các bạn có thể thử xuống để lấy. Kiểu như là có thể dùng cái phép này này. Dùng cái phép này để bay xuống. Dùng cái phép bước chân xương này bay xuống. Ấn cái nút này tắt nó đi. Sau đấy là lấy xác. Sau đấy lại dùng phép này để bay lên. Nhưng mà cảm giác nó hơi cồng kềnh, nó hơi tốn spell ấy. Nên là thôi mình sẽ không lấy đâu. Yên tâm, tiền bạc nó không thiếu. Mà item thì hình như cũng không quan trọng lắm. Item đấy không quan trọng lắm. Cho nên là thế này thôi, các bạn có thể lấy cũng được và không lấy cũng được. Ê à! Lỡ tay bật. Trong này có mấy cái bộ đồ phá khóa nó khá là có giá trị ấy. Ở trong này nó sẽ có một cái cánh cửa nhá. Có một cánh cổng, nhưng mà chúng ta sẽ mình sẽ vào thử cho các bạn xem. Nhưng mà chỗ này nó sẽ dẫn đến bên dưới cái hang, bên dưới cái chỗ mà chúng ta gặp Nettie ấy. Đó. Nhưng mà trong này nó đang có cái xương độc, nhưng mà chúng ta không nên đi đường này nhá. Sau này mình sẽ chỉ cho các bạn cách mở cửa từ phía bên kia. Còn phía bên này thì nó có hơi độc, chúng ta đi vào bị mất máu ấy. Nên là tạm thời đừng có vào đây nhé. Nó bên dưới chỗ của Nettie ấy. Thôi chúng ta quay ra thôi.
haste. Ok, lên đây. Ra khỏi chỗ này thôi. Đây, lối ra đây. Thought I was never gonna get out of there. Good to be free again, gotta say. I'll introduce you to my whole tribe and put in a good word for you. See you at the camp. Ok. Đó, sau này thì khi mà chúng ta giải cứu xong cái con sát gia này ấy, thì khi nào mình đến trại Goblin thì mình sẽ không cần phải đánh nhau nhá. Nó sẽ giới thiệu cho mình với cả cái tộc của bọn nó, kiểu như là mình có tay trong ấy. Đó nhá. Ok. Nãy mình bị crash game, mình mất cái phân cảnh là mình nói chuyện với con quỷ Raphael ấy. Bây giờ mình sẽ đi gặp lại nó nhé. Mình sẽ skip nhanh ấy. Nãy mình nói chuyện với nó rồi. Mình skip nhanh đoạn này. It's not every day one... I'm... Come. There. Middle of... It might just be your last. Call... Am I a friend? Potentially. An anchor... I could fix it all. And what is... Hope. Ok. No traps, please. Đi xuống. The back of the crevice lies a bag enfolded in a chitinous squabbling of spiders. A shiny gold coin pokes from... The creatures clutch the pouch possessively. You have no doubt. A spider egg is nestled within. Ok. Cái gậy này mình mang cho mình đi. Goblin bán đi này. Rìu này bán đi luôn. Cung ngắn bán luôn. Rồi axit cho lấy dao cầm. Phải bán đi. Astarian. Đúng nhỉ? Thuộc. Lấy dao cầm đi. Bọc trứng nhện bán đi. Thỏi bạc cái này mình cũng không cần dùng đến. Ok. Tạm thời thế đi. Ly bạc. Bọc trứng nhện mình cũng không nhớ là có làm gì không, vẫn là cứ giữ lại chắc ăn nhé. Ok. Thôi chúng ta tiếp tục cuộc hành trình nhé. Quay trở lại hành trình. Save game đây. Lúc mà mình đánh ngất cô, các bạn còn nhớ cái
cái con tộc Typhling tên là gì nhỉ, Amphira đấy, nãy mình đánh ngất nhưng mà lúc mình nghỉ qua đêm mà nó không mò đến chỗ mình ấy, khả năng là cái lần nghỉ qua đêm tới là nó sẽ mò đến đấy. Cho nên là trước khi nghỉ qua đêm là chúng ta nhớ save game nhá, nhớ save game trước, nếu mà nó mò đến thì chúng ta load lại fake save, chúng ta đánh ngất nó là thêm một lần nữa. Chúng ta đi sang hình như là sang phải đi. Đi sang phải chúng ta sẽ gặp một nhóm người. People up ahead. Something's wrong. A vain notion. You're a true soul. You can't die. Please, stay with us. I don't think he's conscious. Can you hear us, Ed? You, not a step closer. A strange symbol glows, marked on their flesh, and something within you stirs in response. He's hurt badly. An oil bear got him deep. If there's anything you can do... I'm watching you. The injured man locks eyes with you. A familiar squirming churns in your head. Your minds intertwine. You see his siblings, Andric and Brenna, new recruits, yours to shepherd. Protect them. He's a true soul. Mind him. He will. He. Edwin! Ed! Please! He's with the Absolute now. You're a true soul. Edwin, our brother, he was chosen. Like you. Do you have orders for us? We were reporting to Edwin. Đấy, bây giờ này, lúc nãy theo như chúng ta biết là là cái đám người này bị một cái con cú ấy, tức là một cái con cú lai với gấu gọi là Obia đang đánh cái đám người này. Thì bây giờ chúng ta có một lựa chọn, một là bảo bọn này bỏ chạy đi, hai là chúng ta sẽ bảo bọn này đánh cái con Obia đó để trả thù. Thì các bạn có thể là bỏ qua không đánh nó, hoặc là đánh, tùy các bạn. Nhưng mà theo lời khuyên của mình là nên đánh cái con thù đây nhá. Thứ nhất là chúng ta được kinh nghiệm này, nhặt được đồ này, và chúng ta sẽ nhặt được một món item rất là quan trọng để sau này chúng ta làm cái nhiệm vụ của laser. Sau này nó sẽ giúp chúng ta trong quá trình mà làm nhiệm vụ của laser đấy. Nên là chúng ta sẽ tìm con thú đó và báo thù cho anh mình nhá. What? It killed one of us. It killed Edwin. It's an enemy of the Absolute. You're right, sir. The beast must be destroyed. The cave is just ahead. It was too much for us before, but if you could help us, true soul, we may stand a chance. They spoke of the Absolute. Okay. Same as I've got. Strange power resonates within the corpse. Đó, chúng ta sẽ nhặt cái xác này, chúng ta sẽ nhặt được một thứ nhé. Like toys before you, to be played with and discarded when you tire. This body seems different. A friend calls out from the corpse, desperate to be freed. Why let its host's memories go to waste? The tadpole has absorbed it all. Its experience could nourish you, strengthen you. Mình sẽ cho con nòng nọc trong kia thoát ra ngoài.
Ok. Như vậy là chúng ta sẽ nhặt được thêm một cái mẫu vật My Flare ký sinh này này. Đó. Ok. Chúng ta có 2 cái đấy đấy. Ông này, trong người ông này cũng chả có gì giá trị đâu. Một ít đồ ăn với cả mấy đồ linh tinh nhưng mà nhà bán là ít xẻng. Ok, thế thôi. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ đi tìm cái con ô bia kia nhá. Trước mắt thì đầu tiên là đi hướng này đã. Đúng không nhỉ? Thôi để sau đi. Hoặc là đi cũng được. Đi về đây chúng ta sẽ có một cái rương bị chôn xuống đất nhé. Hình như là thế. Đúng không nhỉ? Mình cũng chả nhớ nữa. Hình như là nhớ nhầm mà. À đâu? À chỗ này. Vào cái buồng đúng không? An empty mind flare vessel. If its À, chỗ nào nhỉ? Hay là mình nhớ nhầm nhỉ? À, chắc là mình nhớ nhầm đấy. Ok, bỏ qua đi. Ê. Chúng ta sẽ đi vào cái hang này. Đó. Hang của cái con âu bia kia ở trong này đây. Đi vào thôi. Họ đánh con này đầu tiên là hồi máu cho Will rồi này nhá. Will hết máu mất tiêu rồi. Chia cho Will ít máu. Cho Will đi. Mình cũng chẳng cần cầm, mình không cần cầm nhiều máu trên người đâu. Ok. Cho Astar đây, cho mấy người này cầm hết đi. Họ đánh nhau thôi. Lấy dao đứng đầu nhá, lấy dao đi trước. Ai trâu khỏe đi trước. Vào đây, cái con boss của chúng ta đây. Nó level 3, hơn 100 máu ấy, nhưng mà đánh hội đồng thì nó cũng chết thôi mà. Cái chúng ta cần là thôi, lát nữa mình nói đi. Đánh nhau, đánh thôi. Sợ gì? Ta sẽ cố gắng là đi lên trên cao cao tí. Okay. Xóa rồi. Ok, hết lượt đây. Ở đây có một con mẹ và một con đấy nhá. Đó. Đấy ra. TP lên chỗ khôn đấy nhỉ. Ui giời ơi, nó nhảy. Ui đau. Cố gắng đừng để hai người này chết anh em nhé. Ok. Là sao? Nó làm gì đấy? Là sao nhỉ? Sao bọn này nó tính là kẻ địch nhỉ? Rồi, từ. Nhầm rồi. Không, nhầm.
Ủa cái con đấy là tính là ấy mà nhỉ? Mình giúp hai bọn nó mà nhỉ? Tức là cái AI nó bị lỗi ấy. Lại xem nào. Mình nói giúp hai đứa này mà sao tự nhiên lại bọn AI nó chuyển qua đánh bọn này, vô lý. Đi lên trên cao tí thôi. Okay. You feel the quake of its heavy footsteps before you see it. Ok. Cái này. Nó tính là đồng đội mà. Màu vàng là đồng đội, còn màu đỏ là kẻ địch nhá. Đúng rồi không? Sao tự nhiên lúc nãy này nó chuyển qua đánh này nhỉ? Nó có một con mẹ, một con nhá. Đánh cả hai mẹ con luôn. Cái mục tiêu mình tìm là cái trứng này này. Cái trứng sau này chúng ta sẽ dùng để làm quét đấy. Đợi nó. Ok. Tôi quên hồi máu cho Will à? Trượt mất tiêu hỏi. Yeah. Ui, chặt phát Will. Ghê. Không được rồi, đừng im là không được im ra rồi. Trượt rồi, hỏng rồi các bạn ơi. Ok. Cho niệm nhanh đi. Không được, không được. Mình sẽ cho niệm đôi đi. Không được. Mày làm sao? Giời ơi. Ui da. Đừng im. Ok. Nhờn này. Chà. Hồi máu phê chưa? Ui giời ơi.
Đau chưa, đau chưa. Tôi đánh con mẹ trước nhá, hoặc là đánh con đấy. Sửa rồi. Con cho ngủ. Đi. Nó chết rồi đấy. Không sống được đâu. Sỏi cho nó ngủ làm gì nữa. Nó chết chắc rồi. Xong. Ok, ra nói chuyện với hai người này nhá. What's up for discussion? Xong chưa? Đi được rồi còn gì nữa. It's dead. We couldn't have done it without you. Thank you. Ok. Edwin were here. Ok em, không có gì He would nhá. have been honored to fight alongside you. What would you have of us now, sir? Ai muốn chúng con làm gì? Absolute protect you. Thôi không sao, không cần phải gặp lại bọn này đâu. Đấy thôi, nhiệm vụ với bọn nó xong rồi đấy. Ổ bia này cũng chả có cái gì. Mũi giáo gãy. Còn con chị cũng chả có gì đâu. Đây, mình quan trọng mình muốn lấy cái trứng này này. Cái giáp này gì đây? Giáp cỡ trung. Cho ai cầm nhỉ? Uh, 13 điểm giáp. Cho Aston cầm được không? Ok. Cầm cái này không vậy được, không cắt phép được, nó chỉ lấy được giáp nhẹ thôi. Giáp cỡ trung này hình như cho ai cầm được nhỉ? Ai cầm được cái sao vậy? Thôi kệ đi. Đá vứt đi, giáo gãy vứt đi. Ok. Lấy cái trứng này nha. Đó, trứng này quan trọng ấy, đừng bán mất nhá. Rồi. Chúng ta đừng ăn mất nhá. Hình như nó cho vào thức ăn hay sao? Đây. Đừng cho vào đây. Đó, cho vào đây đi. Ok. Đừng ăn mất nhá, lúc nào mà nghỉ ngơi đừng ăn mất nhá. Ok. Đầu tiên đi lên đây cái. Ok, một chút nhu yếu phẩm. Tiếp theo đi lên đây. Nhảy sang bên này. Đi về phía bên này sẽ có một cái rương chôn xuống đất nữa. Không được rồi. Bây giờ. Ok.
Đấy, một hóa chất lửa và một mũi tên. Stallion, lấy dao đi, cầm đi. Phù điệu ánh sáng. Ok, đi xuống á. Here goes nothing. Qua đây đây, qua đây đây. Ok, đi xuống rồi. Ok, ở đây chúng ta sẽ cái đấy không quan trọng đâu. Ở đây cái rương này đang bị phong ấn phép thuật nhá. Thì bây giờ tạm thời thì chúng ta không mở được nó đâu. Để mở được nó ấy, thì chúng ta sẽ có này, lấy cái này đã. Lấy mấy cái thuốc chữa thương này, thuốc chữa thêm động vật này. Đó, mấy cái đống thuốc này thì chúng ta lấy được nhá. Đọc cái này. Đấy, thế thôi. Đây này. Để mà mở cái rương này ấy thì chúng ta nhảy ra phía sau này. Chúng ta sẽ đọc lấy cái văn thơ của Selûne này. Lấy cái này này, sự sáng thế của Selûne và Sa này. Đó, chúng ta sẽ đọc nhá. Cái này. Đó. Khi mà đọc cái này thì chúng ta sẽ được kinh nghiệm của Shadowheart, 30 kinh nghiệm và 1 điểm cảm hứng. Và đó, bây giờ cái rương này chúng ta có thể mở được rồi. Đó, nhưng mà em Shadowheart này thì em ấy bảo là không muốn cho chúng ta lấy, và là bảo chúng ta phá nó đi. Đó. Thì chúng ta hỏi tại sao? This rubbish is an offering to Selûne. At best, it's worthless. At worst, who knows? Could be cursed. Do not trifle with that moon witch or her trinkets. Only trouble will follow. Đó. Thì thực ra ấy, ngoài miệng em Shadowheart này thì bảo là cái đồ này bị nguyền rủa rồi, đừng có dây vào. Nhưng mà thực tâm là em này em ấy tôn thờ cái vị thần này nha anh em nhé. Tôn thờ vị thần Selûne này. Kiểu là em không muốn cho mình biết đấy mà. Nhưng cho nên mình tôn trọng em ấy thôi. Thực ra đồ trong đấy cũng chả có gì đáng giá đâu. Nên là chúng ta sẽ bỏ qua theo coi như là thuận theo ý em ấy, là bỏ qua chỗ này luôn để mà được điểm cảm tình với em ấy mà. Đó, sau đó hết 8 thành. Đó. Nó xem điểm cảm tình như nào đấy nhá. Đó. Bắt đầu cũng lên khá khá đấy. Ok. Bỏ qua đi. Nếu mà các bạn không muốn làm quest live, nếu mà các bạn muốn bỏ qua đi. Nếu anh em muốn lấy bất chấp thì cứ lấy thôi. Chúng ta đi ra đây, chúng ta rời khỏi hang này ra, xong việc trong cái hang này rồi. Hình như là thế, hình như xong rồi đấy. Nếu có sót thì thôi. Rời khỏi đây thôi. Bây giờ chúng ta sẽ đi gặp một NPC nhá. Sẽ gặp một bạn đi tìm gặp một bạn đồng hành mới là đúng không nhỉ? Đi đường nào nhỉ?
Để mình nhớ xem nào. Chúng ta sẽ đi gặp Calec nhá. Hình như là đi đường này sao ấy. Đi lên đây thì chúng ta sẽ gặp một chú chó. Một chú chó tên là Scat. Nói chuyện, bắt chuyện với con chó. Thì chủ con chó này là ông này chết mất tiêu rồi, nhưng mà nó vẫn đang kiểu đứng canh xác của chủ ấy. Bỏ lại đi. You see a name etched into the leather. Scratch. With a deep, heartbroken whine, the dog bows his head. Chủ em nó chết mất rồi. Mình sẽ bảo nó đi theo mình nuôi nó nhé. He whines, but remains rooted by the corpse's side. Ok, nhưng bây giờ là con Scat này, con chó này nó sẽ về trại của mình nhá. Nó sẽ tự về trại của mình, nên chúng ta không phải lo cho nó nữa đâu. Còn xác của chủ nó thì cứ để đấy đi. Đó, mình cũng không nên lục lọi làm gì. Chúng ta đi qua đây để gặp bạn đồng hành của chúng ta. Bạn đồng hành tiếp theo là Calec. Nhảy qua nhé. Qua đây được không các bạn ơi? Có mấy người không nhảy được cái sao? Dạ lệ. Will. Xa đầu hơn. Lên đây. Ok, mà đi ở đây. Chúng ta sẽ gặp Calec. Đây. I should speak up. One horn, the stink of Avernus. Advocatus Diaboli. Well, I'll be God's damned. The Blade of Frontiers. Thought I'd shaken you for good. That'll teach me to underestimate you. Bloody right. An honor to be chased by the Blade of Frontiers, but I... A great heat roars through you. Her heat, fiery as the hells. Then you're lost in visions of demonic armies as you tear through a landscape of fire and blood, the Blood War. You saw it from above as the Nautiloid passed through Avernus. This woman was on the front line. What was that? Evidence. Proof that you're a devil. A gladiator in the archdevil Zariel's army. I can explain, but it's a whole situation. If you just hear me out... Another vision.
Karlach's blade raised, slicing through devils, Zariel's servants, as her eyes dart around, seeking escape. Her rage and desperation seep into you. She is a victim of the Blood War, not an agent of it. She's trying to trick us. Don't believe her lies. You saw the truth. I never wanted to serve Zariel. I was enlisted in her army against my will. Forced to fight, and fight I did. When I saw an opportunity to get away, I took it. Finally home. Near it, anyway. You served her. That's enough to damn you. You don't know what you're saying. You're asking me to trust a devil. Listen to sense now. Don't want this to end badly for either of us. You know monsters, right? Better than anyone. Look into my eyes. Can't you see I'm not what you think? Shit. You really are no devil, are you? I've been deceived. Oh, thank the gods. Thought I was gonna have to take your head. You would have died in the attempt. But there have been enough threats today. Truce then, eh? Aye. Truce. I'm Karlach, but you already knew that. And you are... Well met, soldier. Nice to meet a friendly around here. It's been tough going so far. I may not be a devil, but I can put the Blade's reputation to work. How would you feel about helping me kill some evil bastards? Little background if your moral compass needs something to point at. You already know I fought in the Blood War. I was good. Really good. It turns out I've got a knack for killing demons. That made me a valuable asset. Zariel, the archdevil herself, made me as her personal attack dog. I played along until I could get the fuck out of there. But devils don't like to lose their assets. Zariel liked it so little. She sent a bunch of goons, so-called paladins of Tyr, to take me back. Problem is, I'm not going. Fuck yes! They cornered me outside the toll house just up the hill. Doubt they've gone far after the scorching I gave them. Then we can work on evicting this parasite and take Faerun by their short hairs. Sound good? I like her. She looks like she could throw me over her shoulder and carry me to safety, should the need arise. I'd hug you if it wouldn't scorch your skin off. Whew. I'm getting all het up. Let's make tracks. Ok, xong. Như vậy là chúng ta đã kéo Karlach về đội rồi đấy. Nói chuyện với Will ấy. You've been witness to a pantomime, I'm sorry to say. And I've played my part all too poorly. It means that a reckoning's coming. And I'll be the one to pay up. What's that supposed to mean? The truth will out before you know it. One night soon when we make camp, the veil will be lifted, and I'll pay my penance. You're not in any danger, I promise. I can't say the same about me. Ok, theo lời Will nói ấy, thì Cầu viện nữ tư tế Goblin. Nãy là khi mà chúng ta nói chuyện với con sát gia thì nó bảo là nữ tư tế của bọn nó là có thể là chữa được bách bệnh á. Đó. Còn gì Ethel thì chúng ta nãy ta biết rồi này. Ông Hanshin này thì đang bị bắt trong trại Goblin.
Đó. Và ông này đang cũng một người hiểu rất là sâu về cái con ký sinh trong đầu của chúng ta. Ok, đấy. Với Di Can Z Can Ki thì nãy em nói rồi nhá. Nhiệm vụ đánh bại bọn Goblin thì mình để cuối cái map này đi. Cứu con Saza này, tìm Night Song này. Tìm Night Song thì chúng ta sẽ cần phải tìm một cái người biết thông tin về ngôi đền ở mà Night Song đang ở. Cái người này đang bị giữ ở trại Goblin. Còn cái chuyện mà săn lùng Kalash thì chúng ta đã biết rồi. Săn lùng tà thần này thì bây giờ chúng ta sẽ cần theo lời của Kalash thì ngoài Will ra thì cũng có một đám đang truy lùng Kalash. Thì bây giờ là chúng ta sẽ cần phải tiêu diệt cái đám đấy. Còn nhiệm vụ của Will ấy, nhiệm vụ của Will thì còn nhiệm vụ của Will thì Will úp mở nói về một án phạt. Thì nghỉ qua đêm ở trại thì chúng ta sẽ biết cái án phạt đấy là gì. Ok, chìa khóa trạm thu phí chúng ta nhập cái chìa khóa này đi nhá. Ok, bây giờ chúng ta sẽ tăng cấp Kalash ra, up level đó. Thực ra cũng chưa nên up level, mình sẽ về trại đã, về trại để build lại chỉ số ấy. Bình tĩnh. What can I do you for? Trust me, I'll tell you all about it after we take care of the goons on my tail. Ok em. Cứ rời đi, để nói chuyện sau nhé. Chúng ta sẽ cho build chỉ số đã, build lại chỉ số cho Kalash đã. I shall be here in my as Cái chỉ số để mình mở lại chỉ số xem đã. Chỉ số mình build như nào nhỉ? Ba ba liền rồi thì 16 ok. 16 điểm này, 16 điểm đây này. 14 này. 10 này. Mình sẽ lấy quan sát hăm dọa. Ok, thế cũng được. Ok. Ok, phần lớp thì chúng ta sẽ chọn thú tâm nhá. Đúng nhỉ? Đâu? Cuồng nhân chứ. Cuồng nhân nhá, tiếng Anh nó là berserker đấy. Thì chúng ta sẽ có thêm một điểm cuồng sát. Kiểu như là chúng ta sẽ vào cái trạng thái cuồng nộ á. Thì trong trạng thái cuồng nộ đấy thì đánh nhau khỏe hơn. Đấy rồi. Ok. Ok, chúng ta có thể nghỉ ngơi đây luôn cũng được. Cài AI cho Kalash đã. Attacker này. Và vị trí nhỉ? Vị trí là phía trước thôi. Front. Ok. Chúng ta có thể nghỉ qua đêm đây cũng được. Hoặc là chúng ta có thể đánh nhau cái bón kia, đánh nhau cái đám kia rồi nghỉ qua đêm sau, tùy.
Hey, we're still going after those paladins, right? Can't leave Zariel's bruisers roaming the coast. Ok, chúng ta sẽ tính sổ. Good news. Can't wait to see him finished. Ok, chúng ta đi đánh bọn nó kia đi. Mặc dù mình hết phép rồi nhưng mà chúng ta đông mà. Chúng ta lấy đông hiếp yếu thôi. Đầu tiên là đi xuống dưới gầm cầu này. Nhưng gầm cầu này nó có cái gì ấy, nếu mình nhớ không nhầm. Thật luôn. Nó có một cái rừng ẩn ở đây nhưng mà cái điểm sinh tồn... Uầy, một nhóm 7 người mà roll sinh tồn fail hết ạ. Thôi kệ đi, bỏ qua cũng được, chẳng sao đâu. Chúng ta đi lên trên này, chúng ta sẽ mở một cái điểm TP nhé. Yên đây. Đó, đây. Ok. Chúng ta đi vào đây. Và sẽ thấy xác cũng là nhiều bọn của bọn là Gnon này, là bọn gì tôi chả biết nữa. Ok. Rồi, đi lên đây. Đi vào đây. Vào đây, nói chuyện bọn này. Please, no more. Leave us in peace and we shall leave you in kind. Cut the crap, Anders. I know what you are. Don't let her hurt us. Please, we just want to go home. Theo như lời của bọn này thì là Calec đang làm hại bọn này. Đấy. Nhưng mà chúng ta sẽ xem ánh mắt của nó, xem nó có nói thật không. Đấy, nó đang nói dối. Đó. Enough. Enough. I'll not play pretend anymore. Karlak, you're going home in pieces if needs must. And you'll soon learn what it means to ally yourself with the likes of this garbage. Avernus was never my home. It was my prison. I'm free now. And I'm never going back. Rồi, đánh nhau. Ây da. Không được đâu, không được đâu. Bị gắn hồng tâm này là cái gì đấy? Mình cứ lấy đóng hiệp yếu thôi. Đi. Xem nào. Đánh cái bọn điều báo trước đi. Ok. Thằng này nó khỏe đấy nhá. Ok, nó ngắt rồi. Thằng này level 5 ấy, không yếu đâu. Trượt mất tiêu rồi. Ui, nó chặt phát vừa chết luôn. Ây à. Đó, thằng này nó khỏe lắm. Đùa đâu. Rồi cái kiếm của nó rất là đau nhá, cái kiếm của nó chặt đau lắm ấy. Có thêm một con trong này đi ra nữa này. Chà chà. Ây chà chà. Đau.
Này nghe Will. Không hành động được gì à? Sao chỉ cắn mau đi. Ok. Ui dồi ôi. Ây da. Nó đánh cho phải gọi là xây sẩm mặt mày luôn ạ. Chết mất tiêu rồi. Kêu nó có cái mùi tử khí là nó đâu ra ta. Nhà nó có khiên rồi. Mình chết luôn. Hai ông. Đây ra sao di chuyển buồn cười ấy. Rồi không à? Đánh lại, đánh lại. Ok. Có lẽ là mình nên nghỉ qua đêm để ấy thôi anh em ạ. Nên nghỉ qua đêm để hồi phục lượt phép thôi. Cho đánh cái này hơi khoai đấy. Nghỉ qua đêm nhé. Đó. Chúng ta Anfira mò đến cho chúng ta đấy. I'm sorry for barging in like this, but I had to come find you. You've, well, inspired me. I want to stand on my own 2 feet, to prove that I can be half the bard Lihala was. I want to join you, to fight by your side. I want to help people, as you've helped me. I've been running since Elturel. And when we finally arrived at the Grove, we found danger there too. Unless I hide away from the world, I can't avoid it. So I'd rather face it head on. With you. Tức là chúng ta có đuổi đi hay không thì cô này vẫn ở lại thôi. Nha. Really? Just like that? Oh, thank you. Thank you so much. Very good. Break out that lute, Bard. I'm in the mood for a song. I won't let you down. I promise. Nhưng mà việc để cô này ở đây thì đêm ngủ chúng ta sẽ giết chết cô này trong vô thức. Đó. Cho nên là chúng ta sẽ không ở đây được. Chúng ta sẽ không thể để cho cô này ở chỗ chúng ta được, vì chúng ta sẽ giết cô này luôn á nhá. Mình sẽ không muốn cô này bị chết đâu. Ok. Lốt lại phải xem. Bây giờ chúng ta sẽ quay lại đánh ngất cái cô này nhá.
Ok. Quên mình mở điểm TP rồi, bây giờ mình cứ kệ đấy, tí mình quay lại đánh bọn này sau. Bây giờ mình TP ra đây. Ok, ra đây, ra đây, ra đây, ra đây. Tách nhóm mà. Cho Lazel với cả Shadowheart đi chung với nhau thôi. Ok. Đó. Đi đây. Mình quay lại mình đánh ngất em Anphira nhá. Không đánh ngất là em ấy mò đấy là mình giết bắt đó. Khổ nỗi là trong này nó không có TP ở trong này khu rộng mà nó không có điểm TP. Chúng ta phải đi từ ngoài vào. À đâu, mình có lối tắt mà nhỉ. Đây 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 đây. Lần trước mình mở cái thang máy ở đây mà. Nhanh sao đâu hết rồi. Hai em không ưa nhau đi chung với nhau. Ok. Làm nhanh nhá. Làm nhanh, làm nhanh, làm nhanh. Ok, sau đó hết bút cái phép này lên. Ôi sau đó hết phép rồi. Chắc khỏi bút nữa. Tay ra. Sau đó đi đi. Ok. Đứng sau này. Ở đây. F5. Chặt. Ở đâu? Từ từ. Chọn cái đánh ngắt nhá. Nhanh này. Hành động nhanh. Nhanh và dứt khoát này. Một hit. Hai hit. Ngất chưa? Ôi chưa ngất kìa. Ôi thằng bảo vệ nó lên rồi. Đâu. Dạ. Đó. Cái thằng bảo vệ nó thằng vừa chạy lên đấy. Đèn nhỉ. Nếu mà chúng ta không chơi nhân vật đẳng ước thì chúng ta không cần phải tốn thời gian làm cái của nợ này đâu. Nhanh hộ cái. Quên. Ây da. Quên chọn chế độ đánh ngất rồi. Sorry mọi người. Nhanh nào. Ok. Ok. Ngắt rồi nhá. Ok. Tẻ đây. Tẻ thôi. Ok, xong. Ok. Khi mà xong nhiệm vụ nó xếp lại nhá. Tắt cái đánh ngắt đi. Bây giờ chúng ta sẽ nghỉ qua đêm. Đó, bây giờ sẽ có người khác mò đế
không phải là Anfira nữa. Đó, một người xấu hơn. A camp, and Hogma willing. Some friendly faces. Well met. Goblins roughed me up and stole my hose when they heard me singing hatchling love. You wouldn't have half a bedroll for a lost minstrel, would you? I can pay for my board with music, if you care for it. Besides, it's hardly ever I meet another with scales as... Ôi, cái này toàn tiếng Anh em mình không biết đâu. Well, although half the time it's for some society of brilliance, Quill Groot slang. Soon to be... I know. It's not the first time I've been robbed. I'll just... Đó, thì... thì đêm nay thì mình cũng sẽ giết cái con này thôi. Nhưng mà ít ra con này kiểu... đại loại nhiều kiểu như là thế thân đấy. Đó, con này kiểu cũng cùng chủng loài với mình nhưng mà nó xấu xí hơn nên là... thôi, nói chung là con này chết nó cũng đỡ tiếc. Đó, đỡ tiếc hơn là cái Anfira kia chết. Nó nghỉ qua đêm thôi. Bây giờ chúng ta xếp này, cái quan trọng này, xếp vào trong này này. Khi mà chúng ta nghỉ qua đêm ấy, thì chúng ta sẽ giết cái con này. Và chúng ta khi mà giết con này ấy, thì chúng ta phải giấu không cho đồng đội biết nhá. Cái bạn đồng hành của chúng ta mà biết đấy, biết là chúng ta bạo lực như thế là họ cũng kiểu không thích ấy. Chúng ta phải kiểu như là phải giấu giếm cái sự việc xảy ra. Đó, bây giờ chúng ta nghỉ qua đêm. Cố đừng ăn cái trứng này nhá. Đừng có ăn cái trứng này mất nhá. Ăn cái khác đi. Mình tự chọn cái khác. Xem nào. Cái này đi, thay cái này đi. Ok. Số dư nhiều nhỉ. Một cái thôi. Ok. Củ đủ giấc nhá. You open your eyes with a lurch. Đó. And you are not in your bed. Tự nhiên chúng ta mộng du, tỉnh dậy, ngồi nãy trên mất tiêu rồi. Which is in a state of gore nearly beyond recognition. The body of that scared girl who asked for nothing more than a night of shelter. Đó, nếu mà chúng ta... And its warmth feels like the embrace of an old friend. You recall nothing of how you ended up here, but your head pounds and aches. Đó. Thì bây giờ đó, nếu mà chúng ta để Anfira đi theo chúng ta thì đây là tình cảnh của Anfira đấy nhá, thì cũng chết banh xác ở đấy, thậm chí moi ruột ra cơ, kinh khủng lắm. Thì bây giờ chúng ta sẽ điều tra xem có cái gì. There are dozens and dozens of tiếng Anh thì skip đi. No matter how it appears, the body is there, and her blood is on your hands. The question flows through your mind. Who are you really, that you could be guilty of such bitter business? Thì bây giờ như thế nào? Bây giờ chúng ta sẽ phải phi tang cái xác này đi. Giờ phi tang cái xác này như nào? Đầu tiên thì cứ là chọn cái này đã. Phải hành động ngay. Hành động như nào? Phi tang cái xác thôi. Bây giờ chúng ta sẽ giấu cái xác này đi nhá. Đầu tiên là chúng ta sẽ F5 đã. Thì nếu mà muốn giấu cái xác này thì chúng ta phải có một điểm strength cao, nhưng mà mình không build strength nên là mình sẽ bị trừ 1. Thì mình sẽ lưu lại để nếu mà roll có fail ấy thì chúng ta lốt lại file shape nhá. 1 điểm luôn ạ. Mình có 3 điểm cảm hứng này. Roll quá xui luôn. Ây da, hỏng rồi bạn đây.
Rồi, tải lại thôi. You may only have a few moments before the others awaken and begin to cast blame for the hot sin before you. Rồi xui vậy ta. Sao cái một điểm nó khó thế mà nó roll ra nhiều nhỉ? Bực thế. You may only have a few moments before the others awaken and begin to cast blame for the hot sin before you. Lại một điểm. Ơ kìa. Game này bị lỗi à? Một điểm khó như thế mà ra liên tục ạ. Thật luôn. Ơ kìa, sao mà... Rất mất thời gian. Cho người ta roll qua xem nào. You may only have a few moments before the others awaken and begin to cast blame for the hot sin before you. Nãy giờ roll không biết bao nhiêu lần luôn rồi đấy. Thật đấy. A light and delicate girl. There should be no trouble at all to toss her into a ditch. You roll her away, further bloodying your hands as you do. In lumbering style, you have got phí tang xác đi. murder. Sharp as ever. What a charmer. Ok, dậy đi. What? Ok, hơi lag tí. Still alive. Đó. So that's progress. Chúng ta thấy là nó không chỉ là bị, nó không chỉ đơn giản là giết không mà nó tạo máu thành một cái biểu tượng gì đây nữa này. Đó. Thỉnh thoảng con chó này sẽ cho chúng ta một túi đồ ngẫu nhiên nhá. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ quay lại đi đánh nhau với đám kia thôi. Mẹ dòng tộc có sức mạnh mới rồi đấy. Mình sẽ ok. Ok. Ever done a good deed just for the sake of it? I have performed deeds well and efficiently. Is this what you mean? Vào đây. Not exactly. But you answered my question. I'll give it a bloody good fight, that's for sure. Please, don't let her hurt us. Please, we just want to go home.
There's something in the squint of his. Mình skip đi nhá. Rồi đánh nhau này. Giờ rút kinh nghiệm là tập trung đánh vào thằng này nhá. Đó. Cái gì mạnh nhất dồn hết vào thằng này. Đó. Giết thằng này càng nhanh càng tốt. Thêm phát nữa cho nó cẩn thận luôn. Đó. Để đó. Đấm cho nó xây sầm mặt mày luôn. Đánh thằng này đi. Trời ơi, hỏng rồi. Đánh con này thì cũng được thôi, nhưng mà mình muốn dồn chết thằng này trước này. Đúng rồi. Rồi, đánh nó đi, đánh nó đi. Mẹ nó chặt chết đấy. Không chết ai luôn cơ. Yeah. Rồi, chuẩn bị mấy thanh niên này nằm này. Đánh đi, đánh đi. Hồi máu làm gì bạn ơi. Không đánh thằng này sớm mà nó ấy rồi. Khiết, đúng rồi. À rồi. Chết luôn. Đấy, các bạn thấy chưa? Đau lắm. Chặt nó chết đi. Ok, sao đấy? Đánh cho xong đi. Tập trung vào cái bọn loài nhoi làm gì nhỉ? Đấy, chặt chết đi. Hít nữa. Rồi xong. Mày cứu tao lên. Ok. Thank you. Đầy máu rồi. Ok. Nghỉ ngơi xong đánh lại đơn giản hẳn. Mình mới tỉnh dậy nên là mình chưa làm được gì đâu. Kết thúc rồi. Đánh toàn trượt. Chán mấy cái thanh niên này. Úi giời ơi. Nó bật khiên cả. Đấy chà. Nằm xuống. Xong. Thành công mỹ mãn. Bớt
If any of Mummy's little friends want to pick up where the others left off, they'll find nothing but a pile of ash. That's right, she won't. She can't. She couldn't even lay a finger. Cười khoái chí chưa kìa. Ôi, chạy ra khỏi đây, chạy khỏi đây, té. Calec đang điên lên rồi. Ok, cho Calec đập phá tí nhá. Calec thì tính hơi điên khủng một tí, nhưng mà sau cái lần này thì anh em sẽ thấy tính cách thực ra của Calec cũng không phải điên lắm đâu. Hello các bạn, tình hình là vừa rồi các bạn có thể thấy mình vừa đánh nhau xong ở cái căn nhà gỗ kia ấy, thì mình bị crash game. Thì lúc đấy là mình thấy là mình đã quay được khá là lâu, cũng gần 3 tiếng rồi, cho nên là mình định là để ngày mai quay nốt một chút nữa thì sẽ up video luôn. Quay thêm một chút nữa để cho nó xong cái kế hoạch của mình ấy. Tuy nhiên là khi mà sang đến ngày hôm sau thì game nó update phiên bản mới, phiên bản patch 6. Mà ở phiên bản mới này thì cái bản mode di chuyển bằng phím WASD của mình nó không hoạt động được nữa. Đấy, các bạn có thể thấy nó chỉ di chuyển màn hình thôi chứ nó không di chuyển được nhân vật. Đó, cho nên là mình buộc phải chờ các cái modder update cái phiên bản mod này lên. Thì mình cũng bị mất cái phần đánh nhau ở căn nhà gỗ kia ấy. Không sao, nó đến phiên bản tới thì mình sẽ đánh lại nhé. Sau này thì mình cũng sẽ update cái cốt truyện cho các bạn luôn. Thế thì tạm thời video của mình xin phép được dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ. Chắc là chỉ mất khoảng vài ngày nữa thôi thì bản mode update thì mình sẽ làm video tiếp nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Cảm ơn các bạn ủng hộ. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ mình. Bye bye.